Ai mà chẳng thích một chàng trai lạnh lùng với cả thế giới nhưng chỉ ngọt ngào với mình em. Nam chính của chúng ta cũng không ngoại lệ. Bởi vì một phi vụ làm ăn nên Thời Vũ và Lâm Vị có duyên được quen biết nhau. Lửa gần rơm lâu ngày cũng bén. Bởi vì biến cố cuộc đời đã khiến Lâm Vị trở thành một người trầm tính ít nói. Chính Thời Vũ đã tô điểm nhiều gam màu xinh xắn cho cuộc đời của anh chàng. Lâm Vị sinh ra đã ở Vạch Đích, anh là con trai của một tập đoàn cà phê nổi tiếng ở Trung Quốc. Tổng giá trị của doanh nghiệp ước tính lên tới hàng trăm tỷ. Nhưng cứ ngỡ cuộc đời Lâm Vị cứ thế trôi qua trong chuỗi ngày hạnh phúc. Sự ra đi đột ngột của mẹ đã khiến anh cảm thấy chán ghét cuộc sống. Lâm Vị quyết định xuống tóc lên núi ở ẩn nuôi cá và trồng thêm chè. Nhưng hành động này của anh khiến người cha vô cùng lo lắng. Khối tài sản kết xù sau này làm gì còn ai kế thừa nữa chứ? Đúng lúc ông Lâm đang tức giận bước ra khỏi thang máy thì một cô gái xuất hiện. Thời Vũ là một nhân viên bán hàng thực phẩm. Thời Vũ đang trong quá trình tìm kiếm đơn hàng lớn của cà phê vị ngon. Cô đã thức rất nhiều đêm để lên kế hoạch cho dự án lần này. Nhưng ở phim hay thực tế đều có những con ả bẹn thân mưu mô. Ả ta trơ trẽn cướp lấy kế hoạch của Thời Vũ. Chẳng còn cách nào khác, Thời Vũ chỉ đành tới gặp chủ tịch xin ông ấy cho mình một cơ hội nữa. Bởi vì chuyện của thằng con trai mình, ông Lâm đùng đùng bỏ đi. Giờ này nào còn tâm trí nói chuyện công việc với Thời Vũ nữa. Bất ngờ Thời Vũ gặp Lâm Vị ở ngoài. Thời Vũ vẫn chưa từ bỏ ý định theo ông Lâm lên tận núi để năn nỉ hợp tác. Thật đen đủi cho Thời Vũ, cô đã gặp phải một trận mưa lớn. Cô còn vô tình dẫm phải một chiếc đinh. Lâm Vị thấy vậy lập tức bế cô vào nhà chu đáo băng bó vết thương cho người đẹp. Nhưng bởi vì đau quá, Thời Vũ đã đá vào má Lâm Vị. Ông Lâm đi tới tìm con trai đã thấy cảnh tượng hai người súng bên súng, đầu sát bên đầu. Ông Lâm lùi lại vài bước giả vờ mình chưa nhìn thấy gì, nhường lại không gian riêng tư cho đôi bạn trẻ. Ngày hôm sau, Lâm Hiếu Kiện đặc biệt đợi dưới chân núi để gặp Thời Vũ. Đột nhiên ông ta thay đổi tông giọng nói với Thời Vũ bằng giọng điệu hào hứng. Giữa hai người lập ra một giao ước. Thời Vũ đưa con trai Lâm Vị của ông xuống núi. Ông Lâm chịu trách nhiệm cho việc kinh doanh của Thời Vũ trong 1 năm sẽ thuận lợi và thành công. Ông ấy còn ra thêm một điều kiện. Ông sẽ giao cho cô thêm một đơn hàng 70 triệu nếu cô làm được điều đó. Thời Vũ đang hấp hối nhận được tin này như với được chiếc phao cứu sinh. Cô không ngần ngại mà trực tiếp đồng ý. Dù sao đây cũng không phải chuyện gì phạm pháp. Mặc dù như thế, yêu cầu này đối với Thời Vũ mà nói cũng có chút kỳ quái. Thời Vũ vẫn chưa hề biết mặt mũi đối phương mà đã vội vàng đồng ý. Người ấy không ai khác chính là Tảng Băng lạnh lẽo đã giúp cô tối hôm qua. Ông Lâm đưa Thời Vũ đến chùa gặp con trai mình. Thời Vũ vừa nhìn thấy đối phương thì lòng thầm nghĩ không ổn rồi. Cô định từ bỏ nhưng đã bị ông Lâm gọi lại. Ông cố gắng thuyết phục Thời Vũ hãy giúp mình lần này thôi. Bố của Lâm Vị nghĩ rằng chỉ có Thời Vũ mới giúp con trai ông trở về thực tại. Thời Vũ vội lên tiếng hai người thực sự không có gì cả. Có lẽ là do ông Lâm đã hiểu nhầm ở đâu rồi. Nhưng ông Lâm vẫn ngoan cố cho rằng mình hiểu giới trẻ. Chỉ cần Lâm Vị quay về tiếp quản tập đoàn thì dù là có làm cách nào ông cũng chấp nhận. Ông Lâm thực sự là rất chu đáo. Nếu như phi vụ này thành công như những gì ông tính thì ông sẽ vừa có con dâu, con trai ông cũng sẽ quay lại làm việc. Thời Vũ suy đi tính lại một hồi cuối cùng cũng đồng ý với yêu cầu của ông Lâm. Dù sao nó cũng không gây hại gì cho cô. Hơn nữa người bạn thân nhất của cô là Bạch Nguyễn đã giúp cô điều tra thông tin của Lâm Vị. Cậu ta tuy còn trẻ nhưng rất tài năng. Lâm Vị không chỉ tạo ra vô số kỳ tích trong giới kinh doanh mà còn thông thạo âm nhạc, cờ vua, thư pháp và hội họa. Một tài năng trẻ xuất chúng như vậy nếu để anh ta trở thành một nhà sư thì quá là phung phí nhân tài cho đất nước. Điều quan trọng nhất, mấu chốt của vấn đề là Lâm Vị chưa từng có một mảnh tình vắt vai. Thời Vũ dưới sự giúp đỡ của bạn mình đã lên một kế hoạch tỉ mỉ. Cô tìm cơ hội tiếp xúc với Lâm Vị nhưng anh chẳng có chút để tâm nào. Bởi vì là một người thông minh, Lâm Vị mới nhìn thoáng qua đã thấy ý đồ đen tối của Thời Vũ. Thời Vũ đang trong lúc yếu đuối muốn bỏ cuộc thì lại không may làm Lâm Vị thương. Nhân cơ hội này cô tiến gần hơn về phía Lâm Vị. Vì tiếp xúc quá gần, trái tim Thời Vũ đập thình thịch không thể làm chủ được bản thân. Vẫn là Lâm Vị cứng rắn, anh chẳng hề có một chút lay chuyển nào. Xem không chừng Thời Vũ mới là con cá Lâm Vị đang câu. Bởi vì tiền, Thời Vũ quyết tâm tán đổ đối phương. Nhưng dù Thời Vũ có làm ra bao nhiêu chuyện, ăn vận xinh đẹp như thế nào thì đối phương cũng chẳng thèm để ý. Dù là không có xe về nhà, Lâm Vị kiên định chọn đi bộ thay vì đi cùng xe với Thời Vũ. Thời Vũ cũng chẳng quan tâm mà lái xe một mình rời đi. Nhưng đi được một đoạn thì gặp sự cố, xe của cô chớt máy giữa đường. Vì chờ đợi cứu hộ quá lâu, Thời Vũ vừa buồn ngủ vừa đói. Đột nhiên cô nhìn thấy trong gương chiếu hậu một bóng người đen lướt qua. Vì sợ hãi, Thời Vũ vội vàng cầm túi xách lên và bí mật đánh cho anh ta một đòn thật mạnh. Không có gì bất ngờ khi đầu Lâm Vị lại bị thương lần nữa vì cô. Thời Vũ đã dán thêm một chiếc băng cứu thương khác cho anh, nhìn nó cũng khá cân xứng đấy chứ. Lúc này Thời Vũ lại phát động cuộc tấn công quyến rũ của mình. Lâm Vị khó chịu trước thủ đoạn của cô nên anh thẳng thắn nói rằng: "Tôi đã biết thỏa thuận giữa cô và bố mình từ lâu. Anh khuyên cô nên từ bỏ ý định này càng sớm càng tốt, vì bản thân anh không có ý định xuống núi. Dù cô có làm gì đi nữa thì cũng tốn công vô ích." Thời Vũ lúc này đã nhìn thấu suy nghĩ của Lâm Vị. Cô không còn rụt rè nữa mà thừa nhận mình thực sự tiếp cận anh là có mục đích. Lúc này Lâm Vị cũng nói rằng mình thực sự không muốn tu hành chút nào. Đây chỉ là một cái cớ để anh ấy trốn tránh thực tại. Sự tu tập của anh nhất định sẽ thất bại nếu anh không tin chúng ta có thể cá cược về điều gì. Tôi cá rằng anh chỉ là một người phàm tục và tôi cá rằng anh sẽ động lòng vì tôi. Lời nói của Thời Vũ đã trở thành một lời tiên tri. Sau đó Thời Vũ cố tình khiêu khích Lâm Vị thì anh ta cũng không vừa dùng đòn phản công đối phương, khiến Thời Vũ đỏ mặt ngay tức khắc. Để nhanh chóng tấn công Tảng Băng này, Thời Vũ quyết định dựng chạy trên núi. Người ta thường nói muốn bắt được mặt trăng, việc đầu tiên chính là ở gần mặt trăng nhất. Quyết là làm Thời Vũ bắt đầu dựng lều trước nhà Lâm Vị.
Đúng là tấm lòng của anh ai cũng biết. Vì lý do nào đó Lâm Vị không đuổi Thời Vũ đi, anh cũng không chán ghét cách cô tiếp cận mình. Hai người sống một cuộc sống hòa hợp, không phải sống cùng nhau nhưng vẫn tốt hơn là sống chung một nhà. Thời Vũ ngày ngày đi theo Lâm Vị như những kẻ bám đuôi. Dần dần Lâm Vị đã quen với sự tồn tại của cô ấy. Ngày hôm đó sau khi thức dậy anh không thấy Thời Vũ đâu. Cảm giác như thiếu vắng điều gì đó trong vô thức, anh có chút thất vọng vì sự mất mát này. Hóa ra Thời Vũ về nhà phàn nàn với bạn thân, cô cảm thấy công sức cố gắng lâu nay thật vô ích. Lâm Vị hoàn toàn không hề dao động, nhưng cô không biết rằng Lâm Vị đã vô thức phải lòng cô ấy rồi. Chẳng qua là chưa đến lúc anh phải thay đổi vì cô. Thời Vũ quyết định thay đổi chiến lược của mình dưới sự hướng dẫn của người bạn thân. Cô thấy mối quan hệ giữa Lâm Vị và dân làng không mấy hòa thuận. Dân làng không hài lòng với việc anh nhất quyết muốn trồng chè ở cơ sở cà phê, nên luôn phá hoại một cách công khai. Để giúp Lâm Vị xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với dân làng, Thời Vũ đã phát huy tối đa khả năng của mình và nhanh chóng kết bạn với các cô chú trong làng. Lâm Vị rất cảm kích cô ấy, vì điều này Thời Vũ cũng vô tình động lòng với anh. Vì vậy thừa cơ Lâm Vị đang say, cô tranh thủ đặt lên môi anh một nụ hôn ngọt ngào. Lâm Vị mặc dù rất kinh ngạc nhưng cũng không có hành động gì gọi là từ chối, ngược lại còn bị nụ hôn làm cho bản thân động tâm phàm. Bực bội anh ngâm mình trong nước cả đêm mới bình tĩnh lại được. Nhưng không lâu sau Thời Vũ đã tìm đến Lâm Vị, nhịn được nửa ngày mới ngoi lên mặt nước. Thời Vũ nhìn chằm chằm vào thân hình khỏe khoắn sáu múi của anh ta. Cô không hề có chút ngượng ngùng hay dè dặt của một cô gái. Lâm Vị vội vàng tiến tới ngăn cản, hai người không cẩn thận vô tình ôm nhau. Cảnh tượng mơ hồ này tình cờ bị một chị gái nhìn thấy. Người ta thường nói ở nông thôn không thể có bí mật, quả không sai. Ngay lập tức tin đồn về họ lan truyền khắp nơi. Thế hệ thứ hai giàu có nhìn thấu thế giới phàm trần, cuối cùng cũng cảm động trước sự quyến rũ của cô nàng xinh đẹp Thời Vũ. Mối quan hệ của cả hai có chút tiến triển, nhưng Thời Vũ lại vô tình hầm mất con vịt cưng làm bạn đồng hành cùng anh. Lâm Vị vô cùng tức giận, quan hệ giữa hai người lại trở về thời điểm ban đầu và thậm chí còn đóng băng. Thời Vũ trong lòng rất hối hận, không ngờ chỉ vì một con vịt đã khiến bao ngày cố gắng của mình trở nên vô ích. Nhưng vì những hợp đồng kinh doanh hàng chục triệu, Thời Vũ ngay lập tức lấy lại tinh thần tiếp tục chiến đấu và dặn lòng không được nản chí. Cô không tin với sự quyến rũ của mình lại trở thành một bà cô độc thân. Sau đó Thời Vũ đặc biệt là một bữa cơm chay yêu thương gửi cho Lâm Vị, nhưng kết quả vẫn bị anh từ chối. Thời Vũ tâm trạng chán nản, cô uống quá nhiều rượu dẫn đến viêm dạ dày ruột cấp tính. Lâm Vị thấy vậy liền nhanh chóng đưa cô đến bệnh viện. Thời Vũ cũng có lòng tự trọng nên nổi cơn thịnh nộ với anh. Anh không cần ở bên em, anh đi em tự lo cho mình được. Thật trùng hợp cô bạn gái mưu mô đã cướp đi kế hoạch sáng tạo của cô ấy, ngay lúc này cũng xuất hiện ở bệnh viện. Đi cùng Hương Hương còn có một người bạn trai 24/24 luôn túc trực bên cạnh bảo vệ cô. Đúng là oan gia ngõ hẹp để đối phương không nhận ra thời điểm hiện tại của mình tồi tệ như thế nào. Thời Vũ nhanh chóng tóm lấy Lâm Vị và yêu cầu anh ấy đóng giả làm bạn trai của cô. Sau đó âm thầm cạnh tranh với Hương Hương. Mì chay cách đây 20 km, anh đi mua cho em có được không? Được chứ em, miễn em muốn ăn gì anh đều có thể mua cho em tất. Anh ơi, em không muốn ăn bánh bao nữa, em muốn uống canh gà. Tiệm đó nằm trên đường Thành Nam, anh biết không, khoảng 30 km thôi. Lâm Vị không muốn tham gia vào trò chơi của các cô gái này. Nó thực sự nhàm chán nên dù Thời Vũ có cầu xin anh hợp tác với mình như thế nào đi chăng nữa thì Lâm Vị vẫn thờ ơ. Sau đó anh rời đi không thèm nhìn lại, để lại Thời Vũ một mình đối mặt với sự giễu cợt của Hương Hương. Nhưng điều khiến Thời Vũ đau lòng hơn nữa là người cộng sự duy nhất còn lại trong công ty cũng đã bỏ rơi cô. Để không trì hoãn sự nghiệp phát triển trong tương lai của Thương Nguyệt, Thời Vũ chỉ có thể miễn cưỡng chấp nhận đơn từ chức của anh. Và cuộc trò chuyện của họ tình cờ bị Lâm Vị nghe thấy. Cảm nhận được sự đau khổ của Thời Vũ, lúc này anh cũng hiểu được những khó khăn mà cô ấy phải trải qua khi bắt đầu khởi nghiệp, và mối quan hệ giữa hai người đã tiến thêm một bước. Ngày hôm sau Lâm Vị đã dọn một phòng cho Thời Vũ ở. Dù sao con gái cứ sống mãi trong lều cũng không tốt. Thời Vũ cảm động đến mức đưa Lâm Vị đi chợ và mua cho anh ta một con vịt nhỏ màu vàng để đền bù việc mình đã làm. Mà lần này thân phận của con vịt nhỏ màu vàng đã được nâng cấp. Nó không còn là thú cưng nữa mà là con trai chung của họ và đặt tên là Thẩm Dương. Ngoan nào, chúng ta sẽ mặc kệ bố con, ngày mai mẹ sẽ vào thành phố mua cho con một căn biệt thự lớn. Đối với danh hiệu này Lâm Vị không hề phủ nhận, mà còn kiên nhẫn xây tổ cho con trai cưng theo yêu cầu của Thời Vũ. Tôi chỉ đơn giản là luyện tập trước để sau này làm cha mẹ đỡ bỡ ngỡ mà thôi. Khi họ ở bên nhau nhiều hơn, mối quan hệ của họ ngày càng bền chặt hơn. Tuy nhiên lúc này người yêu thở nhỏ của Lâm Vị đã quay lại. Vừa trở về cô ấy đã trực tiếp nói xấu Thời Vũ. Phi Phi nói đủ thứ không hay về cô trước mặt Lâm Vị khiến Thời Vũ khó chịu đứng ngồi không yên, cảm giác như mình sắp bị lật đổ và thời hạn 1 tháng sắp đến. Lâm Bá lặng lẽ tới tìm Thời Vũ thúc giục cô càng sớm càng tốt hoàn thành nhiệm vụ. Dù dùng cách vô đạo đức cũng không sao, cô cứ mạnh dạn làm đi. Bằng mọi cách chỉ cần giúp Lâm Vị xuống núi, cho dù có phá hủy cây chè cô cũng đừng lo lắng, tôi sẽ chiếu cố cho cô. Thời Vũ tự nghĩ rằng cây chè là huyết mạch của Lâm Vị, nếu chúng bị phá hủy thì hậu quả sẽ như thế nào cô không thể lường trước được. Nhưng thời gian không còn nhiều, giờ lại có thêm một tình địch luôn tìm cách chống đối mình, khiến cô thậm chí không thể đến gần Lâm Vị. Ngay lúc này Thời Vũ thực sự đã cạn kiệt tiềm năng của mình, vì vậy cô ấy quyết định liều lĩnh phá hủy những cây chè mà Lâm Vị quan tâm nhất. Nhưng cuối cùng Thời Vũ vẫn không thể làm được. Đang lúc cô đang do dự thì Lâm Vị đột nhiên xuất hiện. Thực ra anh ấy đã nhìn thấu âm mưu của Thời Vũ từ trước nhưng không vạch trần. Thay vào đó anh ta chu đáo khoác cho Thời Vũ một chiếc áo mưa. Thời Vũ lập tức cảm thấy áy náy và có lỗi nên cô nhanh chóng giúp anh ấy bảo vệ cây chè. Sau đó thú nhận với Lâm Vị ý định phá hủy cây chè trước đây của mình. Lâm Vị nghe xong âm thầm mừng rỡ, quả nhiên mình không nhìn nhầm người.
Thời Vũ căn bản không phải là loại người không trừ thủ đoạn, làm bất cứ điều gì để đạt được lợi ích cho mình. Vì vậy sự ưu ái và thiện cảm của Lâm Vị đối với cô dần dần tăng lên và Thời Vũ biết rằng nếu mình không cởi bỏ nút thắt trong lòng Lâm Vị anh ta không thể xuống núi được. Vì vậy Thời Vũ bắt đầu điên cuồng bổ sung kiến thức tâm lý học của mình. Không ngờ Lâm Vị lại là một học giả siêu đẳng còn Thời Vũ là một chuyên gia trong mọi lĩnh vực và cũng là bậc thầy về mánh khóe trước mặt anh. Mặc dù Thời Vũ tràn đầy tự tin như vậy nhưng Lâm Bá lại cho cô một đòn đau đớn. Kể từ khi Lâm Vị quyết định lên núi tu hành, quyền lực của công ty đã bị chú của Lâm Vị kiểm soát, còn Lâm Hiếu Kiện chỉ là một vị chủ tịch bù nhìn luôn bị ông ta điều khiển như một con rối. Ngay cả việc nhỏ như kinh doanh giao cho ai cũng không thể làm chủ được. Tôi biết cô đã làm việc chăm chỉ, nhưng công ty đã quyết định giao công việc kinh doanh này cho Hương Hương. Tôi thực sự xin lỗi, bây giờ cô ấy có cố gắng thế nào cũng vô dụng. Nếu không có mệnh lệnh của Tĩnh Tinh Thần, Thời Vũ chỉ có thể đảm nhận một số công việc nhỏ, như thăm cửa hàng và livestream để duy trì hoạt động bình thường của công ty. Lâm Vị rất buồn về việc Thời Vũ rời đi mà không nói lời từ biệt, nhưng đột nhiên anh nhìn thấy cô livestream cùng người đàn ông khác trong lúc phát sóng trực tiếp, tự nhiên trong lòng cảm thấy khó chịu và có mùi ghen tuông. Mà bên này Thời Vũ bị ép dùng những món ăn khó nuốt, vốn dĩ khẩu vị kém cô cũng chịu đựng, nhưng trong đĩa lại có một con ruồi. Thời Vũ không thể ngồi yên được nữa, cô thà chết đói còn hơn kiếm tiền đen tối như vậy. Tại sao lại có ruồi ở đây? Nhà hàng của anh có đảm bảo vệ sinh không? Hương vị không ngon còn chấp nhận được, nhưng vệ sinh không tốt nó sẽ giết chết chính anh có biết điều đó không? Thời Vũ chỉ nói sự thật, nhưng chủ quán không những không xin lỗi mà còn buộc tội cô cố ý bôi nhọ. Anh ta còn muốn kiện Thời Vũ về tội phỉ báng. Lúc này Thời Vũ đã có tâm trạng không tốt vì sự thay lòng đổi dạ của Hiếu Kiện. Bây giờ cô còn gặp phải một doanh nhân có trái tim đen tối, kiêu ngạo và độc đoán như vậy. Thời Vũ đầy tức giận, cô trút hết mọi bất bình và căm ghét những trò đùa của những người giàu luôn chơi trò lừa gạt người khác trên sóng livestream trực tiếp. Giá cổ phiếu của tập đoàn Lâm Thị vì điều này mà giảm mạnh chỉ sau một đêm, nhưng Lâm Vị không hề quan tâm. Lúc này anh chỉ lo lắng Thời Vũ có bị những người đó bắt nạt không nên anh vội vàng chạy tới. Thời Vũ rất cảm động, mặc dù hàng chục triệu không còn tồn tại, nhưng cô không hối hận khi gặp được anh và có dịp quen biết anh. Vì vậy trước khi chính thức rời đi, Thời Vũ đã chân thành xin lỗi Lâm Vị. Cô xin lỗi vì đã làm phiền chương trình của anh, đồng thời cũng từ đáy lòng mình Thời Vũ khuyên nhủ anh đừng lúc nào cũng tự nhốt mình trong quá khứ, nếu không anh sẽ không bao giờ có được hạnh phúc. Sáng sớm hôm sau Thời Vũ được gọi đến tập đoàn Lin. Cô còn tưởng rằng thứ đang chờ đợi mình sẽ là một lá thư từ luật sư. Dù sao bản thân cũng đã gây ra thảm họa lớn. Tôi thực sự xin lỗi, do tôi say quá nên nói năng thô lỗ, nhưng tôi cũng đã công khai xin lỗi và lời xin lỗi của tôi cũng được ghim lên đầu trang chủ. Một tháng xin lỗi có thể loại bỏ ảnh hưởng tiêu cực đối với cà phê vị ngon sao? Cô bạn đầy mưu mô không những không giúp giải thích mà còn thêm dầu vào lửa, khiến Thời Vũ không thể đứng dậy. Xem ra không những không nhận được đơn hàng kinh doanh mà còn có khả năng phá sản. Ngay khi cô đang chán nản và sẵn sàng chấp nhận số phận bi thảm này thì giây tiếp theo Lâm Vị đã xuất hiện. Thời Vũ sững sờ ngay lập tức, còn Hiếu Kiện mừng thầm trong lòng con trai ông đã trở lại. Ông ấy nói chuyện tự tin hơn, nhất định phải thể hiện khí phách của một vị chủ tịch nên có. Có lẽ anh ấy xuống núi là để bảo vệ vợ mình một cách độc đoán như này. Anh nhanh chóng biến sự cố vô tình của Thời Vũ gây ra thành cơ hội tuyệt vời để quảng bá công ty. Lâm Vị quả thực là một thiên tài kinh doanh trẻ tuổi đã được liệt kê trong danh sách Forbes. Sự xuất hiện của Lâm Vị đã giúp công ty của Thời Vũ hồi sinh thành công. Và giờ đây Thời Vũ không phải chịu sự trà đạp bởi người bạn gái đầy mưu mô của mình nữa. Dù xuống núi nhưng Lâm Vị không quyết định từ bỏ việc tu tập của mình. Bố anh đã nhìn thấy hy vọng từ hành động bảo vệ vợ độc đoán của con trai và ngay lập tức rất phấn khích. Có vẻ như ông ấy đã thực sự tìm được đúng người khi nhờ Thời Vũ giúp đỡ. Trước khi con trai tôi lên núi nó đã rời khỏi công ty và không bao giờ can thiệp vào việc của công ty. Hôm nay vì cô mà con trai tôi đã vi phạm nguyên tắc của mình. Nếu không vì thích cô thì không tìm thấy được động cơ nào khác. Nghe những lời này Thời Vũ thầm vui mừng. Mặc dù lúc đầu cô tán tỉnh Lâm Vị bằng nhiều cách khác nhau, chỉ để giành được công việc kinh doanh của Lin, nhưng bây giờ cô nhận thấy mình thực sự thích Lâm Vị, nên cô càng theo đuổi tình yêu một cách táo bạo hơn. Lâm Vị người chưa bao giờ sử dụng điện thoại di động, thế nên Thời Vũ đã thuyết phục anh mua một chiếc điện thoại cũ chỉ để tiện cho việc liên lạc với cô dễ dàng hơn. Tục ngữ có câu để theo đuổi người mình thương thì phải áp dụng câu nhất cự ly nhì tốc độ, để có được Lâm Vị càng sớm càng tốt. Thời Vũ quyết định chuyển tất cả đồ đạc của mình lên núi và chính thức bắt đầu chung sống. Lâm Vị không những không ngăn cản cô ấy, ngược lại có vẻ như rất thích cảm giác mơ hồ này. Mặc dù đối với một người pha lâu năm như anh ta, Lâm Vị thực sự không thể hiểu được một số việc làm hàng ngày của con gái, nhưng anh thấy nó khá mới lạ và thú vị. Chỉ là anh đang tu luyện không thể tĩnh tâm được. Lâm Vị muốn tức giận nhưng chiếc tai nghe của Thời Vũ khiến anh im lặng và Lâm Vị vô tình bị kẹt trong đó. Anh đang nghĩ thầm việc tu hành của mình có thể sẽ thất bại. Nếu tiếp tục bị Thời Vũ chọc ghẹo như vậy Lâm Vị thật sự không nhịn được nữa. Mặt khác Thương Nguyệt, một chàng trai thuộc gia đình giàu có luôn phải lòng Thời Vũ. Anh ấy thực sự không muốn thất tình trước khi tỏ tình với cô. Vì vậy để phá hỏng kế hoạch theo đuổi tình yêu của Thời Vũ, Thương Nguyệt xách hành lý lên núi vào sáng sớm hôm sau. Trên đường anh gặp Phi Phi, người yêu thời thơ ấu của Lâm Vị. Vậy là hai nhân vật chính của chúng ta buộc phải sống cùng nhà với họ. Tự dưng qua một đêm họ lại có thêm hai bóng đèn điện khổng lồ, hơn nữa còn là loại đi đâu theo đó ở bất cứ nơi nào. Mặc dù sau này hai người họ sẽ là một cặp, nhưng hiện tại họ là những kẻ hủy diệt tình yêu kiên quyết nhất. Đặc biệt Thương Nguyệt cư xử trẻ con như một học sinh tiểu học. Tôi nói cho anh biết tôi sẽ theo dõi sát sao anh. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ vạch trần chiếc mặt nạ đạo đức giả của anh. Đừng nghĩ rằng anh trùm chăn lại là không thể nghe thấy những điều tôi nói.
Lúc này Lâm Vị phát điên bởi những lời cằn nhằn bên tai như đường tăng tụng kinh. Mặt khác Thư Nguyệt luôn bám lấy Thời Vũ, anh không cho cô có cơ hội ở một mình với Lâm Vị. Thời Vũ bị cậu ta làm phiền đến nỗi muốn điên lên, là bạn tốt tất nhiên phải hỗ trợ cho nhau, nhưng thật ra Thư Nguyệt đang cố tình phá hoại bọn họ. Trước khi Thời Vũ kịp hiểu ra ý định của Thư Nguyệt, cô đã vô tình nghe được cuộc trò chuyện giữa Lâm Vị và Phi Phi. Trong phút chốc cô cảm thấy mình như bị dội một chậu nước lạnh từ trên xuống. Mọi nhiệt huyết trong cô đều bị dập tắt. Chúng ta chỉ là bạn, trong lòng cô ấy biết rất rõ. Anh ấy không muốn Phi Phi làm bạn đồng hành cùng mình. Trước đây tôi thực sự không nắm được khoảng cách nên để cô hiểu lầm rồi. Hôm ấy Thời Vũ mạnh dạn tấn công anh lần nữa, có một số điều tôi phải xác nhận lại. Ngay lúc này Lâm Vị quyết định làm theo trái tim mình và chấp nhận vòng tay của Thời Vũ. Hai người trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào, thì lại bị Thương Nguyệt kẻ phá hoại xuất hiện đúng vào thời điểm ngọt ngào nhất. Mặc dù cậu ta đã bị Thời Vũ đuổi đi, nhưng bất ngờ quay lại vào đúng thời điểm quan trọng này, ngay lập tức phá vỡ bầu không khí mơ hồ giữa hai người họ. Để tránh cho người mình yêu và đối thủ bên cạnh nhau, Thương Nguyệt lập tức đi theo họ từng bước một. Nhất cử nhất động của hai người không qua khỏi tầm mắt của anh ta. Thời Vũ không biết nên cười hay nên khóc về điều này, nhưng sau đêm qua cô chắc chắn rằng Lâm Vị cũng thích mình. Cô cảm thấy hai người họ gần như là một đôi không hơn không kém, nhưng cô cũng không biết Lâm Vị sẽ mất bao lâu mới tỏ tình với mình. Vì vậy Thời Vũ quyết định chủ động tấn công trước, nhưng lúc này lời nói của chú mình khiến Lâm Vị hoàn toàn rút lui. Vốn dĩ anh lên núi là để thực hiện tâm nguyện cuối cùng của mẹ mình và chuộc lại lỗi lầm mà mẹ mình lúc còn sống đã gây ra, nhưng bây giờ quả thực anh đang làm trái với suy nghĩ của chính mình. Phải nói chú tôi rất biết cách nhìn thấu lòng người. Ông nói rằng Lâm Vị lên núi là để làm theo di nguyện của mẹ, nhưng sao ông ta lại cảm thấy nơi này giống như nơi lãng mạn để cậu ta hẹn hò. Lời cay nghiệt của ông ta khiến Lâm Vị không nói nên lời. Anh chợt nhớ ra mình đã thề trước mộ mẹ rằng nếu không chồng thành công trẻ trở lại thì anh sẽ không bao giờ xuống núi. Vì vậy khi Thời Vũ lấy hết can đảm để tỏ tình với Lâm Vị, anh ấy đã lấy Phi Phi ra làm lá chắn và từ chối cô không chút do dự, thậm chí còn khiến Thời Vũ hiểu lầm rằng lòng tốt của anh đối với cô trong khoảng thời gian này chỉ là cảm thông và thương hại anh ấy đúng là vô tâm. Thời Vũ đột nhiên cảm thấy trái tim mình đau nhói, cảm giác như bị dao cứa. Hóa ra từ đầu đến cuối đều là mỗi mình cô suy diễn, nhưng sau khi bình tĩnh lại cô vẫn tin vào bản năng của mình. Đồng cảm và thích là hai khái niệm khác nhau. Vì vậy cô phớt lờ lời khuyên của Thư Nguyệt, quyết định đâm lao lần nữa, nhưng câu trả lời Thời Vũ nhận được vẫn giống như trước. Lần này cô đã hoàn toàn từ bỏ. Tôi có rất nhiều bạn, nhưng anh là người duy nhất không thể là bạn của tôi. Nói xong cô đau lòng bỏ chạy. Lâm Vị ở lại cũng không thoải mái gì, anh rất thích Thời Vũ, nhưng lúc này anh có chuyện quan trọng hơn phải làm, đành phải đẩy cô ra, chấp nhận làm tổn thương trái tim người mình yêu. Thời Vũ lập tức quay trở lại thành phố. Trên đường đi cô khóc lóc thảm thiết, trông thật sự rất đau khổ. Vì thế Thương Nguyệt dùng nhiều cách khác nhau để an ủi cô, cũng không có gì to tát, chẳng qua cũng chỉ là tỏ tình bị từ chối thôi mà. Tuy tình yêu không còn nhưng chúng ta vẫn còn sự nghiệp, phấn chấn lên sư phụ à. Nhưng ít ai biết rằng sự nghiệp của cô cũng sớm kết thúc. Thời Vũ vừa về đến nhà chưa kịp nghỉ ngơi, cô nhận được điện thoại và biết được người bạn thân đầy mưu mô của mình đã bí mật đến quán cà phê trên núi để phát sóng trực tiếp. Hai người là đối thủ cạnh tranh, nếu Hương Hương nắm bắt cơ hội trước, chẳng phải mấy chục triệu đơn hàng của mình sẽ bị hủy hoại sao? Vì thế cô quên mọi buồn phiền của việc thất tình, vội vàng chạy lên núi. Nhưng Hương Hương đã mua chuộc dân làng, không chỉ độc chiếm địa điểm mà còn cố tình dội nước vào máy ảnh của Thời Vũ nhằm phá hủy tài liệu mà họ đã quay trước đó. Cô ta cố tình phá hủy sự nghiệp của Thời Vũ. Hương Hương không hề nghĩ đến tình bạn đã qua, may mắn thay các cô hàng xóm đến giúp kịp thời. Với tư cách là vợ của trưởng thôn, vài lời của bà ấy đã giúp Thầy Vũ lấy lại công bằng. Bà Vương không chỉ luôn bảo vệ Thầy Vũ mà còn là người hâm mộ số 1 của cô và Lâm Vị. Thấy hai người gần đây gặp trục trặc về tình cảm nên bà ấy bắt đầu hỗ trợ bằng nhiều cách khác nhau. Dân làng không hài lòng với việc Lâm Vị đã trồng chè trên đất cà phê, nên họ đã bí mật phá bỏ cây chè của anh trước cơn mưa lớn. Dì Vương nhanh chóng báo tin này cho Thầy Vũ biết kho chè của Lâm Vị đã bị phá bỏ. Tất cả những cây chè vừa mới trồng vào mùa đều chết hết. Điều này khiến Thầy Vũ cảm thấy khó chịu. Cô biết những cây chè đó đối với Lâm Vị quan trọng đến mức nào, nên Thầy Vũ đã bỏ việc và vội vàng chạy đi tìm anh. Thầy Vũ cảm thấy lo lắng vô cùng khi nhìn thấy Lâm Vị bực bội ngồi dưới đất và ngâm mình trong mưa. Anh không hề quan tâm đến cơ thể mình. Lâm Vị trước đó còn giả vờ tàn nhẫn đẩy Thầy Vũ ra, nên lần này anh cũng không muốn dao động thêm nữa, nên bảo Thầy Vũ đừng lo lắng cho mình, đó là việc riêng của anh. Thầy Vũ tạm thời chỉ có thể gác lại tình cảm của mình với Lâm Vị và giúp đỡ anh như một người bạn. Cô cho biết sẽ cùng anh tìm cách cứu cây chè và không bao giờ bỏ cuộc cho đến giây phút cuối cùng. Ngày hôm sau Lâm Vị tìm trưởng thôn, bởi vì chỉ có ông mới biết cách cứu sống những cây chè đang hấp hối ngoài kia. Nhưng trưởng thôn vẫn lo lắng về việc mẹ Lâm Vị trước đây đã khuyến khích dân làng trồng cà phê. Ông tưởng rằng điều đó sẽ cải thiện cuộc sống của dân làng, nhưng không ngờ họ lại mất sạch tiền của khi đầu tư vào nó. Mặc dù mẹ của Lâm Vị đã mua hạt cà phê của dân làng với giá cao bằng tiền của mình, nhưng họ không thể trồng được cây chè để sinh tồn nữa, cho nên họ không tin rằng Lâm Vị, một người ngoài, có thể trồng được nó. Thời Vũ và Phi Phi, cặp tình địch này, tạm thời gác lại mối hận thù cá nhân và cùng nhau tìm cách cứu cây chè. Mặc dù tìm kiếm mọi thông tin nhưng họ vẫn không thể tìm ra giải pháp tối ưu. Thời Vũ không thể chịu đựng được khi nhìn thấy giấc mơ của Lâm Vị tan vỡ. Vì vậy cô ấy đã đi tìm trưởng làng một lần nữa cầu xin sự giúp đỡ của ông ta. Trưởng thôn thấy vậy cố tình làm khó Lâm Vị, yêu cầu anh ấy nhổ hết cỏ dại ở cơ sở cà phê. Thì ông ta có thể cân nhắc yêu cầu này, nhưng điều kiện phải một mình cậu ta làm, không được ai giúp sức.
Lúc này Lâm Vị và Phi Phi vẫn đang say sưa đọc sách để tìm giải pháp. Lâm Vị không nhìn thấy bóng dáng của thầy Vũ, trong lòng cảm thấy thất vọng không thể giải thích được. Thương Nguyệt không thể chịu đựng được nữa, nên đã lén lút giúp đỡ cô trong khi trưởng thôn đang ngủ. Là người bảo vệ tình yêu trung thành nhất của Lâm Vị và thầy Vũ, dì Vương đương nhiên sẽ không để Phi Phi lợi dụng cơ hội gần gũi Lâm Vị. Bà ấy muốn tự mình bảo vệ tình yêu của hai người nên cố tình tìm cớ đẩy Phi Phi ra, rồi nói với Lâm Vị vào thay thế vị trí. Lâm Vị cảm động khi nghe thấy sự tận tâm thầm lặng của thầy Vũ đối với mình, anh lập tức tìm cô. Đúng lúc nhìn thấy thầy Vũ và Thương Nguyệt đang trò chuyện vui vẻ, anh đột nhiên nổi cơn ghen nên nhanh chóng bước tới nắm lấy tay thầy Vũ, sau đó chu đáo tìm thuốc thảo dược để cầm máu cho cô. Thầy Vũ thầm hài lòng xem ra Lâm Vị vẫn còn quan tâm đến mình, nhưng bọn họ bận rộn cả buổi chiều vẫn không giúp trưởng thôn động lòng. Thậm chí Lâm Vị còn bị thương vì cố gắng hoàn thành yêu cầu của trưởng thôn. Vì anh bị thương nên thầy Vũ ở bên cạnh chăm sóc, nhưng lúc này Thương Nguyệt lại tình nguyện giúp Lâm Vị bôi thuốc, đồng thời cảnh báo Lâm Vị rằng nếu anh đã từ chối thầy Vũ thì nên kiên quyết một chút, đừng nên nói câu anh chỉ muốn làm bạn với em thôi, những kẻ cặn bã thường hay nói thế. Thầy Vũ tin chứ tôi không tin đâu. Vừa dứt lời Thương Nguyệt đã nhận một cú sút lăn quay. Có vẻ như thầy Vũ còn một chặng đường dài để theo đuổi chồng tương lai của mình. Trực giác của người phụ nữ mách bảo rằng Lâm Vị chắc chắn thích mình, nhưng chỉ là chưa đến mức phải ở bên nhau nên anh mới từ chối cô hết lần này đến lần khác. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, cô quyết định thay đổi chiến thuật và tạm thời gác lại các cách tiếp cận trước đây. Nếu việc mà Lâm Vị muốn làm nhất lúc này chính là trồng chè, vậy thì thầy Vũ sẽ cùng anh ta cố gắng và tạm thời sẽ ở bên anh ấy như một người bạn. Thầy Vũ, tôi không gánh vác nổi. Gánh vác gì? Gánh vác tình bạn của chúng ta sao? Anh nghĩ cứ đối xử tốt với ai đó có nghĩa là nhận lại được thứ gì đó, phải không? Thầy Vũ nói đã đến nước này Lâm Vị không đành lòng đẩy cô ra nữa, nhưng mọi người có thuyết phục thế nào, cho dù đe dọa dụ dỗ hay chơi trò cảm xúc, mọi chiêu trò họ đã dùng hết rồi nhưng trưởng thôn vẫn thờ ơ. Thầy Vũ nhất thời còn thất vọng hơn Lâm Vị. Nếu Lâm Vị cả đời không trồng được cây chè thì sao? Anh ấy sẽ cô đơn đến chết một mình ở nơi đây sao? Để giúp người mình thích cứu những cây chè mà anh ấy quan tâm nhất, cô nàng xinh đẹp cuối cùng dùng cách ẩm thực để khiến trưởng làng phản bội dân làng và tiết lộ phương pháp cho cô. Thầy Vũ hào hứng báo tin vui cho Lâm Vị, sau đó gọi cô Bảy và cô Tám đến giúp đỡ công việc. Với sự nỗ lực của mọi người, những cây chè sắp chết cuối cùng đã được hồi sinh. Lâm Vị rất cảm động trước sự cống hiến thầm lặng của thầy Vũ, và tuyến phòng ngự bên trong của anh cũng đang dần rung chuyển. Anh cho rằng việc trồng chè không liên quan đến việc thầy Vũ và anh ở bên nhau. Vì vậy Lâm Vị không còn chống cự cách tiếp cận của thầy Vũ nữa. Để cảm ơn sự giúp đỡ của mọi người, Lâm Vị và thầy Vũ quyết định xuống bếp nấu ăn tiếp đãi bọn họ. Vậy là hai người đến siêu thị mua thức ăn, lúc này nhìn họ như một đôi tình nhân đang yêu nhau. Lâm Vị hiếm khi xuống núi để ghi lại khoảnh khắc này. Thầy Vũ đã dẫn anh đi chụp ảnh gửi vòng kết nối bạn bè. Sau khi về nhà, hai người bắt đầu nấu ăn. Người ta thường nói, nam nữ mà làm việc cùng nhau thì cả ngày vẫn không biết mệt mỏi. Chẳng mấy chốc họ đã chuẩn bị xong một bàn ăn thịnh soạn. Đây là lần đầu tiên kể từ khi anh lên núi có nhiều người đến thăm nhà như vậy. Vì sự có mặt của thầy Vũ, mối quan hệ của anh với dân làng ngày càng trở nên hòa hợp và tốt hơn. Trái tim lạnh lẽo của Lâm Vị đã lâu không cảm thấy ấm áp và hạnh phúc, nhưng từ khi có thầy Vũ xuất hiện trong cuộc đời mình, hình như đã thay đổi sắc màu cho cuộc sống và tâm hồn anh. Thương Nguyệt ở bên cạnh nhìn hai người hòa hợp cùng nhau giống như một đôi vợ chồng mới cưới. Anh cảm thấy đau trong lòng nên kiếm cớ rời đi trước. Thầy Vũ muốn đi theo Thương Nguyệt để hỏi anh ấy có chuyện gì, nhưng dì cùng nhau đã ngăn lại không cho cô đi cùng. Bà ấy không hổ thẹn là trợ thủ đắc lực cho cặp đôi. Bà không cho phép bất cứ ai có cơ hội chen chân vào giữa hai người. Phi Phi cũng cảm nhận được sự ấm áp giữa Lâm Vị và thầy Vũ. Dường như người yêu thời thơ ấu của cô không cho cô cơ hội nào nữa rồi. Thế nên Phi Phi quyết định quay lại trường học trước. Thương Nguyệt cũng không muốn nhìn thấy hai người tình tứ cùng nhau trước mặt mình, nên anh vội vàng kéo Phi Phi rời đi. Vì đi quá nhanh nên cả hai vô tình va vào nhau, ngã xuống đất trong tư thế ôm nhau. Phi Phi vừa xấu hổ vừa tức giận. Sau đó nhìn vết thương trên cánh tay Thương Nguyệt, tự nhiên cô cảm thấy đau lòng. Lúc này Phi Phi chợt nhận ra có thể cô không thực sự thích Lâm Vị, chẳng qua chỉ là cảm giác của một thói quen và sự phụ thuộc. Ngược lại, càng ngày Phi Phi càng có cảm tình với Thương Nguyệt trước mặt mình hơn. Nhưng Thương Nguyệt vẫn bị kẹt trong quá khứ. Vì thầy Vũ, Thương Nguyệt không ngần ngại cãi lời bố mẹ, nhất quyết cùng thầy Vũ cố gắng khởi nghiệp, đồng thời sẵn sàng làm tiểu đệ của cô, mà không quay lại kế thừa công việc kinh doanh của gia đình. Cho nên anh ấy không cam lòng để người mình yêu bị người khác cướp đi. Vì vậy Thương Nguyệt dùng hết tiền tiết kiệm để mua một chiếc túi hàng hiệu mà thầy Vũ yêu thích, dự định tìm cơ hội tỏ tình với cô. Còn Lâm Vị lại phát hiện bản thân càng ngày càng quan tâm tới thầy Vũ hơn. Khi anh nhìn thấy thầy Vũ cùng Thương Nguyệt thân mật cùng nhau, ngay lập tức cơn ghen bùng phát, con dao trên tay như muốn bay ra ngoài. Lúc này Phi Phi phàn nàn với anh về sự bất tiện khi tắm ở nhà anh với mong muốn lắp thêm vòi hoa sen. Nhưng anh mặc kệ lời nói của Phi Phi, vì trong lòng anh luôn nhớ tới cuộc trò chuyện thân mật giữa thầy Vũ và Thương Nguyệt. Ở đây thật sự quá bất tiện, đợi sau khi trở về tôi muốn tắm thật tốt, có thể ngâm mình trong bồn nước ấm tận hưởng khoảng thời gian thư giãn thật là tuyệt biết bao. Thực ra thầy Vũ muốn thử một chút xem vị trí của mình trong lòng Lâm Vị, nên cô cũng đưa ra yêu cầu tương tự như Phi Phi, và kết quả vẫn bị từ chối không thương tiếc. Nhưng ngay khi thầy Vũ và Thương Nguyệt đến công ty, Lâm Vị bắt đầu bận rộn. Anh ấy tự mình làm một chiếc bồn tắm lớn và muốn tạo bất ngờ cho thầy Vũ, nhưng Phi Phi lại nhìn thấy trước cô ấy lầm tưởng Lâm Vị đặc biệt làm cho mình. Dù sao lúc chiều mình cũng vừa nhắc đến, Phi Phi tràn ngập niềm vui nên nóng lòng muốn được tắm ngay tức khắc. Lâm Vị thấy vậy vội vàng ngăn cản, Sơn vẫn chưa khô đừng vào nữa.
Phi Phi bỏ ngoài tai lời anh ta nói, vội vàng vào thay đồ tắm. Một lúc sau Thời Vũ quay lại đúng lúc nhìn thấy Lâm Vị ôm một chậu hoa hồng lớn đi vào phòng tắm. Anh ấy thật đặc biệt, có vẻ như bây giờ là thời điểm thích hợp để tỏ tình lần nữa. Nhưng Thời Vũ vừa định nói thì nhìn thấy Phi Phi mặc áo choàng tắm đi ra. Thời Vũ lập tức hiểu lầm nên giận dữ quay người bỏ đi. Càng nghĩ càng tức giận, cô không muốn yêu hèn hạ như vậy nữa, nên lập tức đưa ra quyết định bất đắc dĩ, đó là một lời thú nhận và một lời tạm biệt. Em thích anh nhưng tình yêu này em sẽ kết thúc ở đây và không dây dưa thêm nữa. Sau nhiều lần bị Lâm Vị từ chối, Thời Vũ cuối cùng cũng nản lòng và quyết định từ bỏ. Hóa ra Thời Vũ đã hiểu lầm Lâm Vị và Phi Phi. Cô cho rằng định mệnh giữa cô và Lâm Vị không đánh bại được người yêu thời thơ ấu lớn lên cùng anh. Vì vậy để không lún sâu hơn nữa, tốt nhất là nên dứt khoát và giải thoát cho nhau khi còn có thể buông tay. Đau một lần rồi thôi còn hơn đau âm ỉ. Nhưng không ngờ lúc này Lâm Vị đã yêu cô đến mức không thể tự thoát ra được. Nói xong Thời Vũ liền rời đi, cô không chút do dự mà thu dọn mọi thứ. Xem ra lần này Thời Vũ thật sự quyết tâm rồi. Nhìn căn phòng trống rỗng, Lâm Vị cảm thấy khó chịu trong lòng. May mắn thay vì công việc nên Thời Vũ tạm thời vẫn sống trên núi, chỉ là chuyển đến nhà dì Vương thôi. Vì vậy Lâm Vị, người đã độc thân hơn 25, bắt đầu một hành trình dài để theo đuổi vợ mình. May mắn thay anh có rất nhiều người giúp đỡ xung quanh. Dì Vương thực sự lo lắng cho tình yêu của đôi bạn trẻ và tìm mọi cách để họ quay lại với nhau. Thấy vậy dì Vương vội vàng nhường chỗ cho hai người có không gian riêng. Lâm Vị chủ động tìm cơ hội hàn gắn, nhưng điều đó càng khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Anh vô tình làm đổ súp lên máy tính của Thời Vũ, gần như phá hủy những thông tin quan trọng của cô. Thời Vũ bỗng nhiên nổi giận, tôi đã nói rồi nếu không cần thiết chúng ta có thể không gặp nhau được không? Lâm Vị cuối cùng cũng cảm nhận được cảm giác bị người mình yêu từ chối, hóa ra nó khó chịu như vậy. Bây giờ Thời Vũ đã nói như thế, Lâm Vị không còn cách nào khác. Anh xấu hổ không thể ở lại đây nên tuyệt vọng rời đi. Nhìn thấy vẻ mặt chán nản của anh, dì Vương biết anh đã làm hỏng chuyện, xem ra cô vẫn phải ra tay. Lâm Vị lắng nghe sự sắp xếp của cô ấy và hứa sẽ để Lâm Vị sớm đón người đẹp về, càng sớm càng tốt. Sau đó bà bảo Thời Vũ ngày mai đi cùng bà để giúp mua đồ cưới cho con gái. Mình không có gì ngạc nhiên khi Lâm Vị cũng đến. Phải nói có được trợ thủ như bà ấy quả là vinh hạnh cho các cặp đôi yêu nhau. Lúc này dì Vương bảo Lâm Vị đi xe máy 3 bánh vì không có ô tô. Thực ra là cái cớ để hai người có thể tiếp xúc gần nhau vì đường đi quá dốc. Cô ấy cảm thấy không an toàn nên phải ôm đối phương. Chẳng bao lâu họ bị lừa vào một cửa hàng váy cưới. Thời Vũ ngạc nhiên thử váy cưới mà cũng nhờ người mặc thử, sao nghĩ thế nào cũng cảm thấy kỳ quái. Nhưng Vương Thần làm sao có thể cho Thời Vũ cơ hội từ chối. Lâm Vị hợp tác với vẻ mặt vui mừng thầm kín, tuy khuôn mặt rất bình tĩnh, nhưng trong lòng anh trào dâng niềm cảm xúc. Nhân cơ hội bằng hành động của mình để nói cho Thời Vũ biết cảm xúc của mình dành cho cô ấy. Trong lòng Thời Vũ dần rung động. Cô cũng cảm nhận được niềm hạnh phúc ngọt ngào vì cả hai đã lâu không gặp. Nhưng cô biết tất cả những điều này chỉ là giả tạo. Cho dù Lâm Vị thật sự thích mình thì bản thân cũng sẽ không dễ dàng đồng ý như vậy. Huống chi là anh ta không nói bất cứ điều gì. Ưu tiên hàng đầu lúc này là nhận được hàng chục đơn đặt hàng kinh doanh từ tập đoàn Lin. Còn những việc khác sẽ tính sau. Sau đó Thời Vũ phải gấp rút quay lại để chỉnh sửa video chủ đề càng sớm càng tốt. Vương Thần mặc dù vẫn muốn hỗ trợ thêm nhưng không thể trì hoãn công việc, đành để cô đi trước. Mặc dù Lâm Vị nói rằng anh ấy sẽ không can thiệp vào công việc của công ty nữa, nhưng lần này anh ấy muốn phá vỡ nguyên tắc một lần nữa vì Thời Vũ, và Lâm Vị chắc chắn sẽ giúp cô ấy giành được bản dự thảo hợp tác này. Đồng thời cũng cho mọi người biết rằng phim của Thời Vũ có kết cấu chặt chẽ hơn và phù hợp hơn với tông màu của thương hiệu, nhưng tinh thần lại ủng hộ Trần Hương Hương. Để công bằng, cuối cùng bọn họ thống nhất dùng dữ liệu để quyết định kết quả. Video của ai phổ biến hơn sẽ hợp tác với người đó. Thế là chúng ta lại bước vào một cuộc cạnh tranh không công bằng khác. Hương Hương nghĩ rằng cô ấy có tinh thần hỗ trợ và cô ấy sẽ giành chiến thắng, nhưng cô ấy không biết rằng Lâm Vị đã âm thầm sử dụng mọi nguồn lực sau lưng để đẩy video của Thời Vũ lên trang chủ của mỗi nền tảng. Nhưng không ngờ cuối cùng Thời Vũ lại trở thành nạn nhân trong cuộc tranh giành quyền lực giữa Lâm Vị và tinh thần. Mời cô hãy quay trở lại và nói với Lâm Vị, tôi mới là người quyết định cuối cùng về việc chọn ai hay loại ai trong việc này. Nỗ lực mấy tháng trời của Thời Vũ cuối cùng cũng thất bại. Đang chán nản, đột nhiên cô phát hiện ra Thương Nguyệt, người luôn kề vai sát cánh chiến đấu cùng mình, hóa ra lại là một vị thiếu gia giàu có vô hình. Thương Nguyệt bị mẹ anh đưa về để kế thừa công việc kinh doanh của gia đình. Thậm chí cậu ấy còn không kịp chào tạm biệt cô. Bà là chủ tịch của tập đoàn K sao, Thương Nguyệt đâu rồi? Nó đã ra sân bay rồi, cô không cần đợi nó nữa. Cô đã bỏ bùa gì mà nó lại cãi lời tôi từ bỏ sự nghiệp kế thừa hàng trăm tỷ để đến làm việc cùng cô. Nói xong bà ta tỏ vẻ khinh thường rồi bỏ đi, để lại Thời Vũ bơ vơ ngồi đó. Trong một đêm Thời Vũ mất tất cả, tình yêu và sự nghiệp đều không còn. Ngay cả người bạn thân nhất bên cạnh ngay lúc này cũng có việc rời đi. Điều khiến Thời Vũ tuyệt vọng hơn nữa chính là không có ai bầu bạn tâm sự cùng cô ngay lúc khó khăn tuyệt vọng này. Mọi thứ cô xây dựng trong phút chốc sụp đổ hoàn toàn. Cô đau đớn nhốt mình trong xe khóc như một đứa trẻ. Hy vọng những giọt nước mắt này cuốn trôi tất cả mọi điều tồi tệ đang xảy ra với cô. Lúc này người bạn thân nhất của Thời Vũ đã bị vị sếp ác độc tạm thời triệu tập đi họp. Cô ấy không yên tâm để Thời Vũ một mình, vậy là lén lút gọi điện cho Lâm Vị. Lâm Vị không chút do dự phóng xe lao đi. Lúc nhìn thấy Thời Vũ đau lòng khóc lóc, Lâm Vị cảm thấy vô cùng lo lắng. Anh muốn bước tới an ủi người mình yêu, nhưng lại sợ Thời Vũ không muốn nhìn thấy mình lúc này, vậy là Lâm Vị đành dõi theo cô từ xa. Sau khi trút cạn nước mắt, Thời Vũ đến quán bar. Cô đang chuẩn bị say để giải tỏa những buồn phiền trong lòng. Lâm Vị lo lắng đi theo cô, nhưng Thời Vũ lúc này chỉ muốn ở một mình. Trong quán bar có một người đàn ông với ý đồ xấu tranh thủ bắt chuyện với cô.
Anh ta buông lời trêu chọc, thậm chí còn công khai đụng chạm Thời Vũ. Lâm Vị ở phía sau lập tức lao tới bảo vệ người yêu. Thời Vũ vừa kinh ngạc vừa cảm động, không biết vì sao khoảnh khắc nhìn thấy Lâm Vị đứng ra bảo vệ mình, mọi bất bình và đau buồn dường như đều tan biến hết. Mặc dù rắc rối này khiến cả hai bên đến đồn cảnh sát, đến đây người đàn ông này vẫn không chịu đồng ý hòa giải. Anh ta cho rằng mình có tiền có quyền và không hề biết rằng mình đã xúc phạm người mà lẽ ra không nên xúc phạm. Ngay lập tức cấp trên của anh ta đến và anh ấy nói với cấp dưới của mình Lâm Vị là ông chủ cũ của tập đoàn Lin, chúng ta hiện tại là đối tác của họ. Thấy vậy người đàn ông lập tức nhượng bộ, không những đồng ý làm hòa mà còn sẵn sàng xin lỗi Lâm Vị và người yêu của anh. Sau khi ra khỏi đồn cảnh sát, Thời Vũ đưa Lâm Vị về nhà mình để ngăn cản người bạn thân cùng phòng phát hiện việc mình nửa đêm lén lút đưa đàn ông về nhà. Vậy nên hai người cứ lén lén lút lút như một kẻ trộm. Họ phải đi nhón chân vì sợ gây ra tiếng ồn dễ bị phát hiện. Nhưng một lúc sau Bạch Nguyễn quay lại phòng Thời Vũ. Cô vội vàng lẻn vào phòng tắm, tình cờ bắt gặp Lâm Vị đang cởi quần áo. Nhưng cô không quan tâm, Thời Vũ giả vờ đi tắm, sau đó kiếm cớ để Bạch Nguyễn về phòng. Cũng may không lộ bất cứ sơ hở nào, bởi vì có Lâm Vị bên cạnh. Thời Vũ cảm thấy khoảng thời gian khó khăn này như ngắn lại. Nhưng Thời Vũ cũng không dám đòi hỏi quá nhiều, dù sao Lâm Vị cũng đã từ chối cô mấy lần. Không hiểu sao mỗi khi Thời Vũ gặp chuyện gì hoặc buồn bã, Lâm Vị đều xuất hiện đúng lúc ở bên cạnh cô. Hiện tại Thời Vũ không thể hiểu được Lâm Vị đang nghĩ gì. Trái tim đàn ông không giống phụ nữ, càng nghĩ càng thấy rối. Vậy là Thời Vũ không buồn đoán nữa, mọi thứ cứ để tự nhiên đi, để Lâm Vị không phải tự trách mình đã khiến cô mất đơn hàng lớn. Thời Vũ thậm chí còn nhiệt tình an ủi anh, tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho cô, ông ấy là chú anh. Tôi không muốn vì tôi mà ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa anh và gia đình. Chỉ cần anh sống thật tốt là tôi cảm thấy yên tâm rồi. Khoảnh khắc này Lâm Vị không muốn đè nén cảm xúc của mình nữa. Nhìn người mình thích ở gần như vậy làm sao không thể có sóng gió trong lòng. Lúc này Lâm Vị cảm xúc dâng trào, anh rất muốn ôm cô vào lòng và nói thẳng với Thời Vũ rằng anh thích em. Nhưng cuối cùng lý trí đã thắng cảm xúc con tin. Trước khi chính thức tỏ tình với cô, anh vẫn còn việc phải làm. Lâm Vị không để cho bất cứ ai bắt nạt người anh thích, kể cả chú của anh. Vì vậy ngày hôm sau Lâm Vị trực tiếp trở lại công ty, dùng quyền hạn của mình để yêu cầu hội đồng quản trị bãi nhiệm chức tổng giám đốc của Tinh Thần. Lâm Vị dùng hành động thực tế nói cho Tinh Thần biết, ngay cả khi anh ấy rời bỏ ban lãnh đạo nhưng Lin Group vẫn thuộc gia tộc họ Lâm và tôi có thể lấy lại nó bất cứ lúc nào nếu tôi muốn. Hôm nay tôi không muốn chú từ chức. Hôm nay tôi đến đây chỉ để nói với chú về quyền sở hữu của công ty này. Mong chú đừng lạm dụng quyền làm em trai mà không coi ai ra gì. Hành vi độc đoán bảo vệ vợ của Lâm Vị đã làm dịu đi cơn tức giận của cô, nhưng nó cũng gây ra những nguy hiểm tiềm ẩn cho anh và nó sẽ trở thành ngòi nổ khiến anh và Thời Vũ chia tay trong tương lai. Ông bà trưởng thôn thấy Lâm Vị luôn lưỡng lự, sợ anh ta bỏ lỡ Thời Vũ, một cô gái tốt như vậy, nên họ luôn khuyến khích Lâm Vị chủ động hơn. Dưới sự chỉ dẫn của họ, Lâm Vị cũng học cách tấn công trực tiếp. Lễ cưới của con gái cô chú trưởng làng sắp diễn ra. Thời Vũ lần nữa lên núi, Lâm Vị nhanh chóng nắm lấy cơ hội để tỏ tình với cô, nhưng chưa kịp mở miệng Phi Phi đã gọi Thời Vũ đi. Cô tuyên bố muốn cạnh tranh công bằng với Thời Vũ. Phi Phi không tin rằng tình bạn từ nhỏ lớn lên cùng nhau của mình và Lâm Vị sẽ thua một Thời Vũ mới quen biết nhau vài tháng. Nhưng trong tình yêu, thích một người nào đó không liên quan đến thời gian quen biết ngắn hay dài. Có người dù quen biết cả đời cũng không rung động, nhưng có người lại khiến người ta đắm chìm ngay cái nhìn đầu tiên. Và Thời Vũ chính là người đó. Cô khiến Lâm Vị say đắm từ cái nhìn đầu tiên, vì hai người có sự bất đồng quan điểm trong việc thuyết phục con gái cô chú trưởng làng chấp nhận đám cưới dân gian, nên Lâm Vị nhân cơ hội này dùng cược để tỏ tình người mình yêu. Phải nói rằng Lâm Vị càng ngày càng khéo léo mỗi khi mở lời. Lời nói tình tứ thốt ra từ miệng Lâm Vị không bằng chúng ta đánh cược đi. Bây giờ thứ đáng giá nhất còn lại chính là bản thân em, vậy thì đánh cược em đi. Lời nói của Lâm Vị khiến trái tim Thời Vũ rung động, nhưng lúc này điều quan trọng nhất là phải giúp con gái cô chú trưởng làng chuẩn bị đám cưới. Lâm Vị tin rằng Thời Vũ sớm muộn gì cũng là bạn gái của anh, nên Lâm Vị không vội vàng. Mặt khác, Thời Vũ quyết định bất kể tương lai cô và Lâm Vị có đến được hay không, thì bản thân Thời Vũ cũng quyết định chuyển lên núi ở. Vì trong quá trình tiếp xúc với dân làng ở đây, Thời Vũ cảm nhận được sự ấm áp và chân thành của mọi người. Chính vì lòng tốt và sự chất phác của họ đã lay động trái tim cô. Làng Tiểu Tĩnh đã mang lại cho Thời Vũ cảm giác như một gia đình. Vì vậy Thời Vũ sẵn sàng ở lại đây không phải vì Lâm Vị mà đơn giản là vì cô thích nơi này. Và hiện tại công ty Thời Vũ thành lập chỉ còn một mình cô, nên cô không còn đủ khả năng chi trả chi phí mặt bằng cao ngất ngưỡng nơi thành phố xa hoa lộng lẫy này. Nhìn thấy hai người họ nói cười vui vẻ, Phi Phi trong lòng đau nhói. Vì vậy ngay cả khi biết hy vọng mong manh, cô cũng quyết định một lần mạnh dạn tỏ tình với anh ngay sau khi đám cưới kết thúc. Phi Phi thực sự không cam tâm để người đàn ông mà mình yêu mến mười mấy năm bị người con gái khác cướp đi. Hôm nay Lâm Vị đã lên kế hoạch tỏ tình, vì vậy anh ta một mình lặng lẽ đi theo Thời Vũ. Cô nàng Phi Phi người luôn chú ý đến hai người đã đi theo ra ngoài cùng bọn họ. Sau đó Phi Phi chiếm lấy Lâm Vị trước khi Thời Vũ đến, mục đích phải tỏ tình trước, nếu không cô sẽ không còn cơ hội nào nữa. Lâm Vị, em thích anh. Phi Phi, anh xin lỗi. Sao anh phải nói xin lỗi chứ, em chỉ muốn nói cho anh biết em không nghĩ Thời Vũ lại tốt hơn em. Có lẽ Phi Phi đã chiến thắng ở thế chủ động, cuối cùng đã nói ra những suy nghĩ của mình. Mặc dù bị từ chối thảm hại nhưng cuối cùng cũng có kết thúc cho mối tình đơn phương 10 năm của mình. Sau khi khóc lóc và đau đớn, Phi Phi mới có thể hoàn toàn buông tay để tìm kiếm hạnh phúc thực sự thuộc về mình. Lâm Vị sau khi từ chối Phi Phi ngay lập tức tìm thấy vợ tương lai của mình. Sau đó Lâm Vị đã nói rõ tình cảm của mình dành cho đối phương. Thời Vũ, anh thích em, anh muốn ở bên em.
Quả nhiên tình yêu đích thực có thể vượt qua mọi trở ngại trên thế gian, ngay cả những người giàu có coi thường thế tục cũng không thể cưỡng lại sức hấp dẫn của tình yêu. Thời Vũ cuối cùng đã nhận được lời tỏ tình của Lâm Vị. Chỉ mới hôm qua Thời Vũ vừa mới mất đi một hợp đồng trị giá hàng triệu đô la, không ngờ hôm nay lại có được một người bạn trai hơn mong đợi giao dịch này không hề lỗ. Người đẹp livestream cuối cùng cũng được ở bên cạnh người giàu có không màng thế tục. Tưởng chừng họ sắp bắt đầu một mối tình ngọt ngào, nhưng Thời Vũ lại phát hiện ra đàn ông căn bản không hiểu phong tình. Mối tình này thực sự buồn chán và nhạt nhẽo. Kể từ khi trở thành bạn gái Lâm Vị, Thời Vũ mỗi ngày đều trang điểm thật xinh đẹp, nhưng Lâm Vị lại không hề để ý anh, không một chút quan tâm. Thời Vũ rất buồn lòng, thậm chí cô phải nghi ngờ sức hấp dẫn của mình. Người khác trong giai đoạn yêu đương cuồng nhiệt đều muốn quấn lấy nhau cả ngày lẫn đêm, nhưng tại sao cô và Lâm Vị vừa mới ở bên nhau mà cảm giác như một cặp vợ chồng già? Nhưng Lâm Vị hoàn toàn không nhận ra sự bất thường đó. Vì điều này Thời Vũ tìm bạn thân để tâm sự, nhưng lúc này Bạch Nguyễn cũng đang đối mặt với vấn đề tình cảm. Cô ấy đột nhiên phát hiện ra ông chủ của mình dường như thích mình, và hai người còn xảy ra mối quan hệ vượt xa tình đồng nghiệp trong lúc say rượu. Bạch Nguyễn lúc đó không phản kháng, mà ngược lại cô phát hiện ra mình cũng vô tình rơi vào lưới tình, nhưng sau đó tinh thần không có biểu hiện gì về điều này. Phải chăng anh ấy chỉ chơi đùa với cô, khiến cô cả ngày luôn phiền muộn, vì trước đây tinh thần luôn nhắm vào Thời Vũ. Mặc dù hai người không thể nói là kẻ thù, nhưng ít nhiều cũng có chút ân oán. Nếu bị Thời Vũ phát hiện ra mình thích tinh thần thì không phải là phản bội tình bạn của cô ấy sao? Vì vậy Bạch Nguyễn tạm thời quyết định không nói với Thời Vũ. Dù sao cô và tinh thần bây giờ mối quan hệ cũng không rõ ràng. Hai người mỗi người một tâm sự, đi dạo cùng nhau ở trung tâm thương mại. Lúc này Lâm Vị đang ở nhà nghiên cứu công cuộc trồng chè của mình. Bố anh đến và ông vẫn chưa biết Thời Vũ sắp trở thành con dâu tương lai mình. Ông mang quà đến để xin lỗi Thời Vũ, nhưng lại bị Lâm Vị đuổi đi một cách không thương tiếc. Nếu ông thực sự muốn bù đắp lỗi lầm của mình cho Thời Vũ, thì tốt nhất nên thể hiện sự thành thật của mình. Người yêu của tôi không bận tâm về chuyện này. Câu nói này đã khiến ông rất vui mừng. Người con trai coi thường thế tục cuối cùng cũng động lòng. Sẽ có ngày cậu ấy xuống núi và tiếp quản công ty của gia tộc. Nghĩ đến đây ông ấy rất phấn khích muốn uống vài ly. Lúc này Lâm Vị đã kể cho Thời Vũ chuyện bố Linh sắp xếp công việc mới cho người yêu. Thời Vũ rất vui mừng, nhưng cô càng muốn biết liệu Lâm Vị có nói cho bố của anh ấy biết về mối quan hệ của mình chưa. Vì vậy cô thẳng thắn hỏi anh. Cuối cùng Lâm Vị cũng cho cô một câu trả lời thỏa mãn. Ôi trời, sao anh lại công bố nhanh như vậy? Vậy thì họ không phải đều biết hết rồi sao? Lâm Vị cười nói, đương nhiên là họ biết hết rồi, anh đã nói với họ ngay sau khi em nói yêu anh. Thời Vũ kinh ngạc, thật sao? Sao họ không nói gì với em? Lâm Vị lại nói, bố anh nói rằng ông ấy muốn để em chủ động nói ra. Cả làng đều biết, em phải giải thích từng người một, phiền toái thật. Đúng vậy, chắc chắn họ rất tò mò. Không lâu sau, người dân trong làng nhanh chóng biết được rằng Thời Vũ và Lâm Vị đã đến với nhau. Tất cả mọi người đều thực sự hạnh phúc. Đồng thời từ trang cá nhân của cô, họ cũng biết được rằng dù hai người đã hẹn hò, nhưng tiến trình không mấy thuận lợi. Sau đó họ gọi Lâm Vị tới để tư vấn và bày cách, sau đó còn giúp Thời Vũ đưa ra các ý kiến và kế hoạch, thậm chí còn đưa ra những bảo vật quý giá từ hộp đồ của mình để giúp đôi bạn nhanh chóng tiến tới hẹn hò. Người dân trong làng đã quan tâm tới việc này và muốn đôi bạn nhanh chóng đến giai đoạn động phòng. Lâm Vị cũng không ngừng tự nhìn nhận lại bản thân. Anh hứa sẽ cố gắng trở thành một người bạn trai hoàn hảo trong lòng cô ấy, nhưng Thời Vũ vẫn muốn từ từ tìm hiểu anh, vì cô ấy muốn đi cùng Lâm Vị đến hết cuộc đời còn lại. Sau cuộc trò chuyện thành thật này, tình cảm giữa hai người càng trở nên thắm thiết và bền vững hơn. Thời Vũ cuối cùng cảm nhận được hạnh phúc và niềm vui của tình yêu, nhưng lúc này lại xuất hiện Phi Phi. Cô ấy vẫn không hài lòng với quyết định của mình và quyết định quay lại tìm cơ hội một lần nữa. Cô nàng Thời Vũ đầy kỳ vọng đón chờ cuộc hẹn hò đầu tiên với bạn trai của mình. Kết quả là người tình thời thơ ấu của Lâm Vị cứ khăng khăng đòi đi cùng. Tâm trạng phấn khởi của Thời Vũ đã bị phá hủy vì điều này. Thời Vũ muốn từ chối nhưng Lâm Vị không nói điều gì. Vì vậy Thời Vũ chỉ có thể giả vờ chấp nhận để Phi Phi đi cùng. Nhưng không ngờ là Phi Phi lại quyết tâm gây rối. Cô ấy cố tình đối đầu với Thời Vũ, làm cho Thời Vũ tâm trạng không vui vẻ gì. Quả là sức mạnh của Phi Phi trong việc quấy rối không kém Thời Vũ chút nào. Thời Vũ lo lắng Lâm Vị sẽ bị Phi Phi cướp đi, nhưng người yêu của cô chỉ xem Phi Phi như em gái của mình. Mặc dù Phi Phi không có khả năng làm rung động trái tim Lâm Vị, nhưng Phi Phi luôn xoay quanh cô ấy và Lâm Vị như một con ruồi, thực sự làm Thời Vũ khó chịu trong lòng. Lâm Vị nhanh chóng nhận thấy tâm trạng không tốt của người yêu, anh nhanh chóng kéo người yêu đi chỗ khác. Không có Phi Phi làm phiền, hai người cuối cùng cũng có một cuộc hẹn hò ngọt ngào và lãng mạn. Nhưng Thời Vũ vui chưa được lâu, Phi Phi rủ Lâm Vị đến viện dưỡng lão được tài trợ bởi tập đoàn Lin. Đây là nơi chứa nhiều ký ức đặc biệt dành riêng cho Lâm Vị và Phi Phi, và cũng là căn cứ bí mật của bọn họ. Thời Vũ thực sự không biết chuyện này. Lâm Vị nhanh chóng nhận ra sự bất an của người yêu. Ngay lập tức Lâm Vị nắm tay Thời Vũ giới thiệu với trưởng viện dưỡng lão, nhưng bà ấy có vẻ không thích Thời Vũ mấy. Ngay lúc này Lâm Vị có điện thoại. Anh ta nói với Lâm Vị rằng tài sản của Lâm Vị đã đóng băng. Tất cả những điều này là do tổng giám đốc Ngụy, đối tác của công ty Lâm Vị gây ra. Ông ta gọi điện đe dọa Lâm Vị rằng nếu anh ấy không xuống núi tiếp tục quản lý công ty thì ngay lập tức sẽ trở thành người trắng tay, thậm chí còn phải nợ hàng tỷ đồng. Lâm Vị mặc dù không quan tâm đến điều đó, nhưng ông chủ Ngụy không phải là người dễ dàng bỏ cuộc, và ông ta đã nắm lấy điểm yếu của Lâm Vị là Thời Vũ rồi ra sức gây áp lực cho anh. Lúc này Lâm Vị hoang mang và hoảng sợ. Bên kia Thời Vũ đang cố gắng hòa nhập vào cuộc sống của Lâm Vị để hiểu người yêu nhiều hơn. Sau một thời gian ngắn tiếp xúc, chủ viện dưỡng lão cũng có cái nhìn thiện cảm hơn về Thời Vũ. Khi thấy Thời Vũ bị thương, bà ấy ngay lập tức lấy thuốc mỡ do chính tay mình nấu bôi cho cô, và cũng công nhận thân phận của Thời Vũ là bạn gái của Lâm Vị.
Sau khi theo họ một ngày, Phi Phi cảm thấy hai người có tình cảm sâu đậm nên quyết định từ bỏ hoàn toàn. Cô ấy rút lui một cách khôn khéo để không làm phiền đến thế giới riêng của hai người. Mặc dù buổi hẹn hò ban đầu không mấy suôn sẻ nhưng kết quả cuối cùng vẫn tốt đẹp. Thời Vũ rất vui và hài lòng. Tuy nhiên những lời nói tiếp theo của Lâm Vị lại khiến tâm trạng đang vui của cô ấy phút chốc tan biến hoàn toàn. Sau khi suy nghĩ kỹ, Lâm Vị đã chia tay Thời Vũ để cô ấy không bị kéo vào cuộc chiến sắp bắt đầu của anh. Lâm Vị nói chúng ta tạm thời chia tay nhau một thời gian, anh có chút việc cần giải quyết. Thời Vũ nhạy bé nhận ra chắc chắn anh ấy đã gặp phải vấn đề khó khăn nào đó. Vì vậy cô kiên quyết nói với Lâm Vị rằng bản thân cô sẵn lòng cùng anh đối mặt với bất cứ điều gì xảy ra. Chỉ có những người đàn ông kiểu anh làm vậy là vì muốn tốt cho em mới gặp chuyện gì cũng không nói, rồi tự mình đưa ra quyết định chia tay. Thời Vũ đầy thất vọng vì điều này. Cô ấy không ngờ tình cảm của cả hai lại mong manh đến mức không thể vượt qua những thử thách này. Cô nàng Thời Vũ vừa mới kết thúc buổi hẹn hò đầu tiên với bạn trai, nhưng sau đó lại bị chia tay một cách tàn nhẫn. Thời Vũ đau lòng bỏ chạy, cô không hề biết rằng Lâm Vị đã bị gài bẫy và gánh khoản nợ hàng trăm triệu chỉ trong một đêm. Tình địch Phi Phi sau khi biết chuyện cô nàng cũng không vui, ngược lại còn mắng Lâm Vị, nói anh không được tự mình quyết định chuyện này, mà hãy nói cho Thời Vũ biết dù gì hai người cũng là người yêu của nhau. Quyết định của Thời Vũ cùng anh chia sẻ trách nhiệm hay chia tay là tùy cô ấy, đã đến lúc cô ấy phải lựa chọn. Nhưng Lâm Vị vẫn kiên trì quyết định của mình. Phi Phi không thể chịu đựng được nữa nên cô trực tiếp đến gặp Thời Vũ. Tôi nghĩ cô có quyền được biết chuyện này. Vì nghĩ cho người yêu nên Lâm Vị mới tự mình quyết định chia tay cô. Nhưng cô phải suy nghĩ kỹ, Lâm Vị bây giờ nợ rất nhiều. Nếu cô không sẵn sàng chia sẻ vui buồn với anh ấy và từ bỏ mối quan hệ này thì cũng không ai trách cô. Thời Vũ rất biết ơn Phi Phi vì sự rộng lượng và thẳng thắn của cô ấy. Mặc dù họ là tình địch của nhau, Phi Phi không lợi dụng tình hình mà thay vào đó cô đứng vào hoàn cảnh của Thời Vũ mà suy nghĩ cho cô. Sau khi biết được sự thật, Thời Vũ nóng lòng muốn đến gặp Lâm Vị và bày tỏ sự chân thành, sẽ sẵn sàng chia sẻ niềm vui và nỗi buồn cùng anh. Quả thật Thời Vũ là người phụ nữ độc lập trong thời đại mới. Cô không chỉ kiếm tiền để nuôi sống bản thân, mà còn chia sẻ món nợ với người mình yêu như là một trách nhiệm. Nhưng khi nghe Lâm Vị nói rằng anh ấy mắc nợ 100 triệu, Thời Vũ ngơ ngác tại chỗ, đây là độ khó cực kỳ lớn. Cô sợ mình bất lực nhưng bây giờ lời đã nói ra, cô chỉ có thể cố gắng xây dựng sự nghiệp kiếm tiền phụ giúp anh. Về phần Thương Nguyệt, người luôn thầm yêu Thời Vũ, cuối cùng đã thoát khỏi sự kiểm soát của mẹ mình và kiên quyết chạy hàng ngàn dặm lên núi để đuổi theo người mình thầm yêu. Nhưng ngày gặp lại, Thời Vũ vẫn tức giận mắng cậu ấy bỏ đi mà không lời từ biệt. Thế nên Thời Vũ nói chuyện một cách kỳ lạ và không chịu nhận cậu ấy về làm việc với mình. Thương Nguyệt không còn cách nào khác để giúp Thời Vũ nên đã dùng nguồn tài nguyên mạng lưới của mình giới thiệu công việc kinh doanh cho Thời Vũ. Cô ấy rất vui mừng, hiện tại Thời Vũ đang cần kiếm tiền gấp nên chỉ cần không vi phạm pháp luật hay lừa dối người tiêu dùng về việc kinh doanh của mình, cô ấy đều không từ chối và cố gắng để lại ấn tượng tốt cho khách hàng của mình. Thời Vũ với sự giúp đỡ của dân làng cô ở một studio tử tế, Lâm Vị lúc này trở thành trợ lý để giúp đỡ cô. Sau đó dân làng đã tổ chức một buổi lễ khai trương hoành tráng và trang trọng, và họ đã biến nó như kiểu lễ cưới đơn giản cho cặp đôi. Vào ngày thứ hai, Thương Nguyệt dẫn khách hàng đến tận cửa. Thời Vũ rất ngạc nhiên nhưng lúc này cô không có tư cách kén chọn, mục đích chỉ để giành được sự hợp tác này. Và vị khách hàng đến cùng Thương Nguyệt, kỳ vọng của anh ấy rất cao. Nhưng khi đến nơi, anh ấy phát hiện ra đây là một công ty túi da. Các nhân viên đều là những cô chú mù chữ. Ngay lập tức anh ấy quyết định trở về nhà. Nhưng vì Thương Nguyệt, anh ấy quyết định quan sát một lúc. Nhưng kết quả vẫn làm anh thất vọng. Họp được nửa chừng, một đứa trẻ chạy tới và muốn đi vệ sinh. Bà nội nhanh chóng đưa cậu bé đi. Những chuyện như thế này làm cho anh ấy không hài lòng, thật là lãng phí thời gian của anh. Thương Nguyệt dù có nói gì cũng không thể thay đổi ý định. Thương Nguyệt không còn cách nào khác là phải đưa anh ta về. Nếu chuyện này rối tung lên, Thời Vũ có lẽ sẽ càng phớt lờ anh hơn. Nên Thương Nguyệt tranh thủ lúc anh ta đang ngủ trực tiếp đưa khách hàng trở về núi. Lần này Thời Vũ và Lâm Vị đã chuẩn bị một buổi phát sóng trực tiếp để cho khách hàng nhìn thấy khả năng chuyên môn của mình. Để ngăn anh ấy bỏ trốn, dân làng theo dõi anh ta. Họ ngoan cố bắt anh ấy ở lại và xem màn trình diễn của Thời Vũ. Mọi thứ diễn ra rất suôn sẻ nhưng sự xuất hiện của một con vịt ngay lập tức làm tan vỡ mọi hy vọng của họ. Để bắt được con vịt, dân làng đã làm loạn trang phát sóng trực tiếp. Thời Vũ còn bị con vịt tác động mạnh, vị khách hàng cười muốn té ghế. Hình như hôm nay chuyến đi không phải là không có lợi. Ít nhất họ đã xem một màn trình diễn vui nhộn và hài hước. Mọi người đều chán nản, lần này mọi chuyện đều rối tung và khuôn mặt của Thương Nguyệt đầy thất vọng. Anh không biết phải làm thế nào để Thời Vũ tha thứ. Nhưng giây tiếp theo, Thương Nguyệt nhận được tin nhắn của Thời Vũ, yêu cầu anh quay lại làm việc. Thương Nguyệt vui vẻ lập tức rời đi. Điều họ không ngờ tới chính là buổi phát sóng trực tiếp ngày hôm đó lại bất ngờ trở thành một hit. Người theo dõi của Thời Vũ đã tăng lên hàng triệu người chỉ sau một đêm. Khi nhìn thấy điều này, vị khách hàng khó tính ngay lập tức bày tỏ rằng anh ta muốn ký hợp đồng lâu dài với họ. Studio của Thời Vũ cuối cùng cũng sống lại. Sau khi biết Lâm Vị nợ khoản nợ 100 triệu, Thời Vũ đã làm việc chăm chỉ hơn. Vì công việc nên Thời Vũ dành nhiều thời gian cho Thương Nguyệt hơn Lâm Vị. Hai người luôn không thể tách rời. Lâm Vị mặc dù bề ngoài tỏ vẻ không quan tâm nhưng ghen tuông trong lòng đã sớm trỗi dậy. Người bạn gái trước kia luôn bám lấy anh nay đã biến mất. Nếu cứ tiếp tục như vậy, Lâm Vị lo lắng rằng mình sẽ sớm mất đi bạn gái. Vì vậy Lâm Vị quyết định chủ động đột kích. Cũng vì muốn giúp Lâm Vị trả nợ, Thời Vũ đã phải làm việc cật lực cả ngày lẫn đêm và quên mất mình còn có người yêu. Thế nên Thời Vũ không hề để ý đến Lâm Vị cùng tình cảm của chàng. Điều này trong nháy mắt khơi dậy khát vọng chiến thắng trong người đàn ông và nóng lòng muốn tuyên bố chủ quyền của mình. Anh nhìn thấy Thời Vũ và Thương Nguyệt luôn cùng nhau,
còn nói việc bàn bạc hợp tác đến tận đêm khuya mới xong. Vậy nên anh yêu cầu bố mình cử người đến giao xe thể thao cho anh. Sau đó Lâm Vị lái xe đến đón Thời Vũ về nhà, kiên quyết không cho Thương Nguyệt bất kỳ cơ hội nào. Thời Vũ nhạy bén nhìn thấy những gì anh làm và vui mừng khôn xiết. Không ngờ rằng một người bình thường im lặng cuối cùng cũng biết ghen. Xem ra Thời Vũ trong lòng Lâm Vị càng ngày càng trở nên quan trọng. Lâm Vị dường như đã nhận ra sự bất an của mình, nên anh hứa rằng dù sau này dù có chuyện gì xảy ra anh cũng sẽ không buông tay em. Anh sẽ nỗ lực để thay đổi và cố gắng cho Thời Vũ một tương lai hạnh phúc. Do mối quan hệ trong công việc nên Thời Vũ không thể giữ khoảng cách với Thương Nguyệt. Dù sao họ cũng là những người đồng đội ngầm chiến đấu cùng nhau. Lâm Vị cũng biết rất rõ điều này, vì vậy anh ấy đã cố gắng rộng lượng nhất có thể. Anh ấy tuyệt đối tin tưởng Thời Vũ, cho dù Thương Nguyệt có theo dõi cô ấy đến mức nào thì đó cũng chỉ là yêu thầm mà thôi, và nó sẽ không ảnh hưởng gì đến mối quan hệ của họ, vì vậy anh ấy không lo lắng nữa. Nhưng Thương Nguyệt càng ngày càng bỏ cuộc cho cuộc tình đơn phương này. Khi anh nhìn thấy Thời Vũ bước ra khỏi phòng Lâm Vị, Thương Nguyệt đoán được bọn họ đã phát triển đến mức độ nào. Từ khi quyết định từ chức quyết tâm lên núi tu hành, Lâm Vị rất ghét tham dự các bữa tiệc tùng, nhưng vì Thời Vũ anh hết lần này đến lần khác vi phạm nguyên tắc của chính mình và chủ động đề nghị đi cùng người yêu, bởi vì Lâm Vị muốn nhân cơ hội này công khai mối quan hệ giữa mình và Thời Vũ. Một người muốn tuyên bố chính thức, một người muốn tỏ tình. Thương Nguyệt chắc chắn sẽ thất bại trong cuộc chiến tình yêu này, còn Phi Phi thì đã vô tình yêu Thương Nguyệt. Nhìn Thương Nguyệt đến giờ vẫn không từ bỏ Thời Vũ, cô vừa đau lòng vừa ghen tị. Phi Phi biết rõ mình sẽ bị tổn thương nhưng cô vẫn không chút do dự. Sao mình cố chấp và ngu ngốc như vậy? Khi nào Thương Nguyệt mới nhìn thấy được sự chân thành của cô đây? Tại sao người đàn ông nào cô thích trong mắt cũng chỉ có mỗi Thời Vũ mà thôi? Hội nghị người nổi tiếng trên internet vốn diễn ra rất tốt đẹp, nhưng Tịnh Tinh Thần nhìn thấy Lâm Vị xuất hiện ở đây, anh ấy đã lầm tưởng rằng Lâm Vị muốn lấy lại quyền quản lý của tập đoàn Lin. Vì vậy Tịnh Tinh Thần chủ động tuyên bố trước mặt mọi người về việc giải thể. Giai đoạn thứ 3 của quỹ 37 do mẹ Lâm Vị thành lập, nhưng không hề biết Lâm Vị đã sớm chuẩn bị, đó là điều mẹ Lâm Vị quan tâm nhất. Anh ấy sẽ không bao giờ cho phép bất cứ ai giải tán nó. Mặc dù bây giờ Lâm Vị đã phá sản nhưng anh có thể quay trở lại bất cứ lúc nào nếu anh muốn. Với tài năng kinh doanh của mình, giữ một nền tảng chỉ là một miếng bánh. Lâm Vị đã gây chú ý tại hội nghị người nổi tiếng trên mạng và công khai mối quan hệ của mình với Thời Vũ. Thấy tình thế đã đảo chiều, Tinh Thần chỉ có thể tuyệt vọng rời đi. Ngày hôm sau, Thương Nguyệt tìm một cái cớ để gặp Thời Vũ. Thật ra từ lần gặp lại Thương Nguyệt, Thời Vũ đã nhận thức sâu sắc tình cảm của Thương Nguyệt dành cho mình, nhưng cô cố tình giả vờ ngu ngốc vì lo lắng sẽ mất đi tình bạn của anh. Nhưng cuối cùng cô vẫn phải đối mặt với kết quả này. Nhưng mà Thương Nguyệt đã sớm chuẩn bị sẵn sàng việc bị từ chối. Anh ấy chỉ muốn bày tỏ tình yêu này và cho mình một lời giải thích. Thời Vũ vốn tưởng rằng từ nay về sau cô sẽ mất đi người bạn, người đồng nghiệp này, nhưng những lời tiếp theo của Thương Nguyệt đã khiến Thời Vũ cảm thấy vô cùng ấm áp. Làm sao tôi có thể bằng lòng chia tay với sư phụ chứ? Tôi muốn gặp sư phụ mỗi ngày. Tất nhiên tôi sẽ không dùng mọi thủ đoạn hèn hạ nào làm ảnh hưởng đến mối quan hệ của hai người và khiến hai người chia tay. Một người có số tốt như vậy xứng đáng có một tình yêu trọn vẹn. Tôi hy vọng anh ấy có thể sớm tìm được hạnh phúc của mình. Mẹ Thời Vũ đến chùa cầu duyên cho con gái đã gần 30 tuổi. Để tỏ lòng thành tâm, bà muốn cúng một ít tiền, nhưng cuối cùng lại nghĩ con rể tương lai của mình chính là trụ trì và tu sĩ. Lâm Vị chưa kịp nói gì thì bà ấy đã ép tiền vào tay Lâm Vị và rời đi. Lâm Vị trông có vẻ bối rối và suy nghĩ rằng chắc chắn bà ta đã hiểu lầm. Chàng trai trẻ anh ấy khá đẹp trai nhưng thật đáng tiếc khi anh ta lại là một nhà sư. Bà Som vẫn có chút tiếc nuối. Mẹ cô rất phấn khích khi nghe tin con gái có người yêu. Bà phấn khích muốn gặp mặt chàng rể ngay lập tức. Giây tiếp theo, Thương Nguyệt và Lâm Vị cùng nhau bước vào. Bà cho rằng Thương Nguyệt chính là bạn trai mà con gái cô nói. Cậu bé mặt trời đẹp trai và tài năng, bà ấy rất hài lòng. Lúc này Thời Vũ nhanh chóng làm rõ: mẹ ơi, mẹ sai rồi, đây là bạn trai của con. Làm sao có thể, tiểu sư phụ này lúc nãy mẹ đã nhìn thấy nó trong chùa. Xấu hổ đến mức anh quên mất cách chào hỏi thông thường. Mẹ Thời Vũ sốc đến mức hàm gần như rớt xuống đất. Thời Vũ lập tức giải thích nguyên nhân cho mẹ mình mới xua tan mọi nghi ngờ của bà ấy. Nhưng mẹ Thời Vũ không hài lòng với việc làm của Lâm Vị. Bà ấy không bao giờ ngờ rằng con gái mình sẽ lấy một người nông dân suốt ngày bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Không phải bà ấy ghét nghèo yêu giàu. Với cương vị của một người mẹ, họ đều hy vọng con gái mình có thể gả cho một gia đình tốt, để sau này tránh phải sống một cuộc sống cơ cực về vật chất lẫn tinh thần. Tuy nhiên Lâm Vị càng nói càng khiến bà ấy không hài lòng hơn. Nhà cậu chỉ có mỗi căn nhà gỗ này thôi sao? Dạ, căn nhà này là nhà thuê thôi ạ. Nghe điều này bà ấy càng kiên quyết không đồng ý. Việc con gái mình ở cùng với một người đàn ông như vậy, không nhà không xe không việc làm, chỉ có mỗi làn da đẹp. Vì chuyện này hai mẹ con đã cãi nhau rất lớn, và để hai người chia tay bà quyết định sống trên núi một thời gian. Trước tiên bà hỏi Thương Nguyệt về quá trình đến với nhau của bọn họ. Đây không phải là chọc vào trái tim tổn thương của Thương Nguyệt sao? Nhưng anh ấy vẫn nói ra tất cả những gì mình biết. Bọn họ mới chính thức bên nhau chưa đầy 1 tháng, những chuyện còn lại thực ra cháu không biết nhiều. Sau đó Thương Nguyệt tìm cớ trốn tránh. Lúc này bà mẹ nghĩ may mắn thời gian hẹn hò không lâu, nền tảng tình cảm của họ chắc chắn rất yếu, nên bà lập tức bắt đầu kế hoạch chia cắt cặp đôi. Bà theo dõi sát sao Thời Vũ, kiên quyết không cho hai người có thời gian ở riêng với nhau, và luôn thể hiện sự bất mãn với Lâm Vị, còn Lâm Vị thì im lặng chịu đựng. Thời Vũ vừa tức giận và đau lòng nhưng họ không thể làm gì được. Dù sao bà cũng là mẹ của mình nên không thể vì điều này mà cắt đứt quan hệ mẹ con được. Hơn nữa không thể từ bỏ tất cả vì tình yêu được. Lâm Vị hiểu được tâm trạng của người yêu, bảo cô đừng lo lắng cho mẹ vợ tương lai. Điều này sớm muộn gì anh cũng vượt qua.
Lâm Vị hứa sẽ cố gắng hết sức để mẹ vợ tương lai chấp nhận mình. Vì vậy Lâm Vị đưa bà Son đi làm quen và tìm hiểu cuộc sống cũng như công việc hiện tại của mình. Lúc này dân làng sau khi biết được mẹ Lâm Vị đã âm thầm giúp đỡ họ, dân làng vừa cảm động vừa áy náy, họ đến bày tỏ lòng biết ơn với Lâm Vị. Sau đó bà Son mới phát hiện ra thân phận thực sự của Lâm Vị, cũng biết được cậu ấy là một người xuất sắc, nhưng hiện tại cậu ấy đang nợ nần chồng chất, không biết giữa chừng đã xảy ra chuyện gì. Bà ta cũng không muốn biết và bà ấy không bao giờ để con gái mình tự đâm đầu vào hố lửa. Vì vậy bà ấy đã thẳng thừng bảo Lâm Vị và Thời Vũ chia tay. Ai biết được việc tồi tệ này khi nào kết thúc. Nếu như việc này không giải quyết được, con gái tôi phải sống khổ cực như thế này sao? Hiện tại tôi không thể cho Thời Vũ cuộc sống tốt nhất, nhưng tôi hứa sẽ cố gắng cho cô ấy tất cả những điều tốt đẹp. Còn những việc tồi tệ nhất tôi sẽ dành cho riêng mình. Còn nếu bà vẫn muốn thuyết phục tôi từ bỏ thì tôi cũng không thể. Lời nói của Lâm Vị khiến bà Son tức giận đến mức cầm chiếc cốc giữ nhiệt trên bàn uống một ngụm. Kết quả là nó quá nóng, bà đành nhổ ra, vô tình trúng vào cây chè mà Lâm Vị luôn giữ gìn và quan tâm nhất. Lâm Vị rất đau lòng nhưng anh không thể mất bình tĩnh với mẹ vợ tương lai. Lâm Vị lúc này chỉ có thể im lặng chịu đựng. Thời Vũ sớm biết được những việc tốt mà mẹ mình đã làm, và Thời Vũ cũng biết rất rõ những cây chè đó. Thời Vũ tức giận nghĩ rằng dù có ghét Lâm Vị đến đâu, cũng không thể tùy tiện hủy hoại công lao của mình, nên tức giận tìm đến buộc tội mẹ mình. Thái độ của mẹ đối với con là gì? Con biết mẹ không thích con ở bên anh ấy, nhưng mẹ ơi, mẹ thực sự đã đi quá xa rồi. Ý con là mẹ cố ý phải không? Giờ mẹ có nói gì con cũng không tin. Vậy thì tất cả là do mẹ được chưa? Sau khi cãi nhau với con gái xong, bà Son giận dữ bỏ đi. Lâm Vị không muốn vì mình mà để người yêu cãi nhau với mẹ, nên anh quyết định đuổi theo bà để xin lỗi thay cho con gái. Nhưng vừa đi ra ngoài đã thấy Thương Nguyệt đỡ bà Son đang khập khiễng trở về. Lúc này Thời Vũ cảm thấy áy náy và biết lỗi. Cả Lâm Vị và mẹ cô đều là những người cô yêu thương nhất. Mẹ có sao không? Bây giờ cô đã biết cách quan tâm đến mẹ mình rồi à? Tôi tưởng trong mắt cô chỉ có duy nhất cậu ta thôi chứ. Ánh mắt bà Song vẫn không thích Lâm Vị và bà ấy đã hướng mục tiêu của mình đến Thương Nguyệt. Với giác quan thứ 6 của phụ nữ, bà ta chắc chắn rằng Thương Nguyệt thích con gái mình, nên quyết định nỗ lực để đưa hai người đến với nhau. Vì vậy bà Son cố tình xua đuổi Lâm Vị, sau đó yêu cầu Thương Nguyệt ở lại trò chuyện với mình. Thời Vũ biết rất rõ mục đích của mẹ, nhưng lại lười vạch trần nên cứ để mẹ mình thích làm gì thì làm. Rồi một ngày nào đó bà ấy mệt mỏi sẽ tự xuống núi, nhưng bà Son không dừng lại cho đến khi đạt được mục tiêu. Bà ấy không những theo dõi sát sao Thời Vũ không để con gái bà một mình gặp Lâm Vị, mà còn dùng nhiều cách khác nhau để gây áp lực cho chàng rể tương lai. Thật ra bà ấy không ghét Lâm Vị, chỉ là không muốn con gái mình vì tình yêu mà liều lĩnh rồi làm những điều khiến bản thân sau này phải hối hận. Nếu không có sự đảm bảo về vật chất thì tình yêu dù có đẹp đẽ đến đâu cũng sẽ tan vỡ bởi những nhu cầu thiết yếu thường ngày. Cậu là một chàng trai ngoan nhưng tôi cũng không phải là người vô lý. Cậu dựa vào cái gì để bắt mình chịu đựng những khó khăn gian khổ? Còn con gái tôi thì nếm trái ngọt mỗi ngày. Tôi chỉ muốn Thời Vũ kết hôn với một gia đình tử tế, cả hai sẽ sống hòa thuận, đầm ấm và hạnh phúc cùng nhau. Theo cậu tại sao chúng ta phải chịu khổ? Lâm Vị không nói nên lời, anh hiểu cảm xúc của mẹ vợ tương lai chỉ là muốn mình từ bỏ Thời Vũ, nhưng thực sự anh không thể làm được. Vì những điều này Lâm Vị sẽ làm việc chăm chỉ. Mặt khác Thời Vũ và Thương Nguyệt đã nói chuyện này rồi, hiện tại họ chỉ là cộng sự của nhau, cho nên hy vọng của bà Son dành cho cặp đôi hoàn toàn thất bại. Bà không còn cách nào khác đành phải ép Thời Vũ và Lâm Vị chia tay. Sau đó mâu thuẫn giữa hai mẹ con lại xảy ra. Thực ra Thời Vũ không hài lòng về mẹ mình. Kể từ khi cha cô qua đời, mẹ cô tái hôn và sinh em gái. Từ đó Thời Vũ không còn cảm nhận được tình mẫu tử nữa. Để có một gia đình như bao người, Thời Vũ buộc mình phải hiểu chuyện. Cô không bao giờ cố chấp, cũng không dám cố chấp, và bắt đầu độc lập từ sớm để che giấu sự mất mát của mình. Nhưng bà Son cho rằng Thời Vũ không cần bà quan tâm, và bây giờ Thời Vũ đã thực sự trưởng thành, thì mẹ cô lại lấy danh nghĩa vì lợi ích của mình để can thiệp vào cuộc sống của con gái. Thời Vũ rất ghét kiểu quan tâm muộn màng này. Những ngày mẹ vắng bóng trong cuộc đời con trước đây, những ngày đó không thể bù đắp được. Mẹ ơi, con đã lớn rồi, dường như con không cần mẹ nữa. Sự quan tâm của mẹ dành cho con bây giờ đối với con mà nói nó thực sự phiền toái. Thời Vũ đã nói hết những lời trong lòng mình. Bà Son cảm thấy mình là một người mẹ tồi. Đêm ấy dù trời có mưa bà vẫn quyết tâm xuống núi. Lâm Vị nhìn thấy liền nhanh chóng khuyên cô quay về, nhưng bà Son thực sự không thể đối mặt với con gái mình vào lúc này, và cũng không muốn vì mình khiến họ cãi nhau. Bà tức giận bảo Lâm Vị không cần can thiệp đến mình, hãy để bà yên. Nhưng dù bà Son có mắng anh thế nào, Lâm Vị cũng không rời đi, anh im lặng đi theo và cầm ô cho mẹ vợ. Bà Son đã bị đánh bại bởi sự ngu ngốc và bướng bỉnh của anh. Bà vừa tức giận vừa buồn cười, cậu đúng là thằng ngốc. Lời nói của bà như một lưỡi dao sắc bén. Cuối cùng bà ấy đã chấp nhận Lâm Vị vì con gái mình, nhưng bà ấy vẫn tỏ vẻ kiêu ngạo. Ngay cả khi cậu ấy quan tâm bà cũng cố tình mỉa mai, lại đây tôi sợ cậu bị ốm rồi, có người lại đứng ngồi không yên. Sau khi bình tĩnh lại, bà Son bắt đầu suy ngẫm về bản thân mình. Quả thật trước đây mình đã không làm tròn trách nhiệm của một người mẹ tốt. Xem ra Lâm Vị hiểu rõ Tiểu Vũ sợ điều gì và muốn điều gì. Vì vậy sau này bà sẽ tôn trọng sự lựa chọn của con gái mình. Chỉ cần Thời Vũ cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc là bà yên lòng. Những lời nói này Thời Vũ tình cờ nghe được khi cô nóng lòng xuống núi tìm mẹ. Khoảnh khắc này Thời Vũ cảm thấy ấm áp vô cùng. Sau cuộc cãi vã này, bà Son đã nhận ra sai lầm của mình và nghiêm túc xin lỗi con gái. Hai mẹ con đã tháo được nút thắt trong lòng. Bà Son yên tâm khi nhìn thấy nụ cười chân thành trên khuôn mặt con gái, bà cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Lâm Vị cuối cùng cũng được mẹ vợ tương lai công nhận, đồng thời sự nghiệp cũng dần cải thiện.
Hành trình nghiên cứu cây chè cuối cùng đã được trồng thành công. Thời Vũ quyết định giúp Lâm Vị quảng bá nó thông qua kênh phát sóng trực tiếp và dân làng đồng ý giao mảnh đất phía sau núi cho Lâm Vị để anh phát triển thành cơ sở trồng trọt cây chè của mình. Khi hoạt động kinh doanh phát sóng trực tiếp đang phát triển mạnh mẽ và ngày càng có nhiều người chú ý, họ muốn mở rộng hợp tác cùng anh. Tuy nhiên tinh thần lo lắng về sự trở lại của Lâm Vị nên bắt đầu hành động như một con quái vật. Tinh thần người vốn có ác cảm với cháu mình, vì vậy bằng mọi cách tinh thần quyết đẩy cháu mình xuống đáy. Lâm Vị vừa bắt đầu phát sóng trực tiếp để quảng bá cho giống chè của mình thì có người tấn công anh ngay trong buổi livestream. Thời Vũ nhạy bé nhanh chóng nhận ra sự việc không đơn giản. Lâm Vị sớm xuất hiện trong danh sách tìm kiếm hot. Trong chốc lát trên núi đầy phóng viên, Thời Vũ cũng rất bối rối về việc này. Bản thân cô cũng không biết nhiều về quá khứ của Lâm Vị, nhưng cô ấy tuyệt đối tin rằng Lâm Vị không phải là loại người như vậy. Chắc chắn có sự hiểu lầm nào đó, và Lâm Vị đã đoán được rằng đó là chú mình đã đứng sau mọi việc. Vì vậy Lâm Vị tức giận tìm tinh thần để hỏi anh ta tại sao lại làm như vậy. Ông có thể tấn công tôi bao nhiêu cũng được, nhưng tại sao ông lại vạch trần chuyện của mẹ tôi? Lúc này tinh thần bị hận thù làm cho mù mắt. Anh ta đổ lỗi cho Lâm Vị về cái chết của em gái, nên đã phát động một cuộc trả thù điên cuồng chống lại cháu mình. Nhưng Lâm Vị không bao giờ giải thích, vì anh ấy cũng cảm thấy rằng mình chính là người gián tiếp giết chết mẹ, một nút thắt mà anh chưa bao giờ gỡ được. Sở dĩ Lâm Vị trồng trà cũng là vì tội lỗi và hối hận. Các phóng viên đuổi theo Thời Vũ suýt chút nữa đã phá vỡ cửa hàng rào nhà cô, nhưng lúc này cô lo lắng nhất vẫn là Lâm Vị cũng không biết anh ấy đã đi đâu. Điện thoại cũng không bắt máy, bố Lâm gần như ngất đi vì lo lắng. Một lúc sau Lâm Vị quay lại, Thời Vũ nóng lòng chạy tới an ủi anh. Khi các phóng viên nhìn thấy điều này, họ đã ùa đến bao vây hai người. Cũng may lúc đó trưởng thôn cùng dân làng đến giúp đỡ, họ đều có dụng cụ trong tay. Các phóng viên sợ hãi vì thái độ hung hăng của dân làng, dọa đến sợ nên vội vàng bỏ chạy, nhưng vẫn không thể ngăn cản được miệng lưỡi bọn họ. Các phóng viên liên tục đến để không liên lụy đến dân làng. Lâm Vị đã đưa Thời Vũ đến sống tạm trong biệt thự của một người bạn. Thời Vũ từ đầu đến cuối đều tin tưởng vào Lâm Vị, không cần nghĩ Thời Vũ cũng biết được sự ra đi đột ngột của mẹ mình đối với Lâm Vị là một sự đả kích lớn. Sự việc này đã trở thành nỗi đau lớn nhất trong cuộc đời anh. Nhưng nếu anh cứ giấu kín trong lòng, không đối mặt với vết thương này thì anh sẽ không bao giờ thoát ra được. Thời Vũ hy vọng có thể cùng anh chia sẻ điều này. Lâm Vị rất cảm động và đã kể cho Thời Vũ mọi chuyện. Trước đây mẹ anh vì quyết định sai lầm dẫn đến chuỗi vốn của công ty bị đứt, và bà ấy đã tìm con trai mình là Lâm Vị, hy vọng nguồn vốn của con trai có thể giúp bà vượt qua khó khăn. Nhưng Lâm Vị lại không thích dự án đó nên đã từ chối mẹ mình. Trong tình hình hiện tại rất ít công ty đầu tư sẵn sàng tiếp quản, còn con thì sao? Nếu con dùng cổ phần của con làm vật cầm cố quỹ của con, có thể đầu tư cho mẹ không? Lâm Vị đã dùng sự im lặng nói cho mẹ biết quyết định của mình, và mẹ của Lâm Vị đã hiểu những lo lắng của anh ấy nên bà không trách con trai. Lúc đó Lâm Vị đang vội đi công tác và nói rằng anh sẽ bàn bạc lại chuyện này sau khi trở về. Nhưng anh không ngờ chuyến đi này lại là lần vĩnh biệt. Lịch trình của Lâm Vị bị trì hoãn, mẹ của anh không thể liên lạc được. Thay vào đó bà đi khắp nơi để vay tiền đầu tư nhưng vẫn không có kết quả. Bệnh tim tái phát, chồng và con trai lúc này đều không nghe điện thoại. Thời điểm vàng để cấp cứu đã bị trì hoãn. Vì việc này mà Lâm Vị đã hối hận suốt quãng đời còn lại. Trước khi qua đời, mẹ anh đã gọi hàng chục cuộc điện thoại cho mình. Anh đã suy sụp ngay lập tức nếu anh không đi công tác và nhận được tất cả những cuộc gọi đó. Mọi thứ có thể đã không xảy ra. Thời Vũ hiểu tâm trạng của Lâm Vị, nhưng nhiều chuyện đôi khi xảy ra một cách ngẫu nhiên và điều đó không có nghĩa là lỗi của anh. Không phải là Lâm Vị không muốn đầu tư vào công ty của mẹ mình, chỉ là anh ấy và đối tác đã ký điều khoản của người thân. Nhưng lúc đó Lâm Vị còn chưa kịp nói thì mẹ anh đã đột ngột qua đời. Dưới sự hướng dẫn của Thời Vũ, nút thắt của Lâm Vị cuối cùng đã được giải quyết. Tất cả những gì Lâm Vị có thể làm bây giờ là nỗ lực hết mình để hoàn thành giấc mơ còn dang dở của mẹ. Mong muốn của mẹ anh khi còn sống muốn đưa giống trà này ra thế giới. Sau đó Lâm Vị đã dùng một đoạn video xin lỗi chân thành để xoa dịu dư luận trên mạng. Tuy nhiên tinh thần vẫn không thể tha thứ cho sự hận thù của mình. Anh ta quyết định mua lại mảnh đất trên núi với giá cao để Lâm Vị không có cơ hội phát triển cây chè nữa. Khi bố của Lâm Vị biết được chuyện này, ông đã chạy đến công ty và cãi nhau với tinh thần. Khi hai người đang tranh cãi thì bố Lâm Vị tức giận và lên cơn đau tim rồi ngã ngay xuống đất. Nếu tinh thần không phải là chú của anh, có lẽ Lâm Vị đã đánh cho anh ta một trận. Bác sĩ nói với Lâm Vị rằng cha anh có một khối u và đã trải qua 3 cuộc phẫu thuật trước đó. Lâm Vị không hề hay biết điều này. Đột nhiên anh cảm thấy mình thật bất hiếu. Anh đã mất mẹ và anh không thể mất luôn cha. Sau đó Thời Vũ và Lâm Vị thay nhau chăm sóc cha Lâm, đồng thời cũng đảm nhận việc điều hành công ty. Mỗi ngày họ phải chạy 2 chiều, vừa lên núi vừa vào thành phố. Cả hai như muốn kiệt sức, nhưng may mắn thay những nỗ lực của họ không phải là vô ích. Sau cơn hỗn loạn, sự phát triển của công ty thời gian nhỏ ngày càng tốt hơn và nó đã nhận được một khoản đầu tư khổng lồ. Thời Vũ cuối cùng đã thực hiện được ước mơ kinh doanh của mình, nhưng cô phải rời xa Lâm Vị, một bên là tình cảm, một bên là sự nghiệp. Cô thực sự không biết phải làm sao. Công ty K yêu cầu công ty thời gian nhỏ phải đặt trụ sở chính ở Bắc Kinh và làng Tiểu Kim chỉ có thể phát triển như một chi nhánh. Ngay thời điểm này, cha của Lâm Vị bị bệnh nặng và đang phải đối mặt với sự nghiệp sa sút. Chú của Lâm Vị còn cố tình chống lại anh. Cũng may công ty của Thời Vũ đã có bước đột phá lớn, nhưng cô không muốn rời xa Lâm Vị vào lúc này. Nhưng bắt cô từ bỏ sự nghiệp mơ ước của mình, cô lại không nỡ. Vì vậy mỗi ngày Thời Vũ đều suy tư và lo lắng. Lâm Vị nhận thức sâu sắc rằng người yêu có điều gì đó trong đầu, nhưng anh ấy cũng không nghĩ nhiều. Lúc này Lâm Vị đã dồn hết tâm tư vào việc chăm sóc cha mình. Để giúp Lâm Vị giải quyết mâu thuẫn với tinh thần, Thời Vũ đã chủ động đi tìm tinh thần
và nói cho anh ấy biết lý do Lâm Vị không đầu tư vào công ty Linh Mộc, hy vọng anh ta sẽ từ bỏ lòng thù hận. Hơn nữa bố Lâm cũng không muốn nhìn thấy cảnh đứa con trai yêu thích của mình và đứa em trai đánh nhau đến mức chết đi sống lại. Thời Vũ đã đưa cuốn sổ ghi chép của mẹ Lâm Vị khi còn sống cho Tinh Thần. Cô chân thành hy vọng rằng anh ấy có thể thoát khỏi vực thẳm đau đớn của hận thù càng sớm càng tốt. Buông bỏ cho người khác cũng là buông bỏ cho chính mình. Bản thân Tinh Thần đã cảm động trước những lời nói của Thời Vũ. Vì vậy anh ấy đến gặp Lâm Vị và xin lỗi. Thực ra Lâm Vị chưa bao giờ trách anh. Sau khi hai người nói chuyện xong, những ân oán và hận thù trước đó đều được xóa bỏ và họ bắt đầu hợp tác cùng nhau. Không phải cậu muốn mảnh đất đó sao, tôi sẽ trao nó cho cậu, cậu cứ làm đi. Ngay khi Thời Vũ quyết định từ bỏ việc đến Bắc Kinh, Lâm Vị đã quay lại. Mặc dù yêu xa sẽ rất khó khăn nhưng anh không muốn Thời Vũ hy sinh sự nghiệp vì mình. Yêu một người thật lòng chính là ủng hộ và giúp người mình yêu hoàn thành ước mơ thay vì kiềm chế hay trói buộc. Nhưng Thời Vũ vẫn không yên tâm, Lâm Vị lúc này đang cần mình nhất. Cô muốn giúp người mình yêu chia sẻ gánh nặng. Hơn nữa Thời Vũ cũng sợ mối quan hệ của bọn họ không chịu được thử thách của thời gian và khoảng cách. Làm người không thể quá tham lam. Lâm Vị lúc này cũng hiểu được những suy nghĩ trong lòng người mình yêu. Em hãy tin anh sẽ ở đây đợi em, dù có xảy ra chuyện gì anh vẫn đợi em. Những lời nói ra tuy đơn giản nhưng lập tức giúp Thời Vũ có cảm giác an toàn nên cô không còn do dự nữa. Rất nhanh sau đó Thời Vũ đã chuẩn bị lên đường cùng với lời chào của dân làng. Lúc này La Phi Phi, người đã phải lòng thương Nguyệt, cảm thấy có điều tiếc nuối. Thời Vũ nhìn ra suy nghĩ của cô nên khuyến khích Phi Phi nhanh chóng thổ lộ tình cảm của mình. Đừng lập ra bất kỳ kế hoạch nào, nếu thích thì hãy mạnh dạn theo đuổi. Nếu không người cô yêu có thể bị người khác cướp mất. Phi Phi đột nhiên phát hiện ra cô đã lỡ một lần vì do dự. Lần này phải ra tay trước, dù có bị từ chối cũng không sao. Tệ nhất có thể là tiếp tục cố gắng chinh phục anh. Ta lần nữa nó không phải thế này, nó là như thế này. Thương Nguyệt sau đó đã nhận ra, dù anh có ngu ngốc đến đâu thì anh cũng hiểu được tâm ý của Phi Phi. Mặc dù Thương Nguyệt biết rằng mình và Thời Vũ không có khả năng, nhưng để buông tay thì phải cần thêm thời gian, cho nên chỉ có thể xin lỗi. Không sao đâu, anh có thể suy nghĩ lại. Dù sao trong kế hoạch của em cũng có ý định tỏ tình thất bại, nhưng em sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Nói xong Phi Phi quay người rời đi, để lại Thương Nguyệt ngơ ngác tại chỗ với nhiều cảm xúc lẫn lộn. Có lẽ anh ấy động lòng rồi nhưng anh ấy vẫn chưa biết mà thôi. Sau đó Lâm Vị và Thời Vũ bắt đầu một chặng đường dài yêu xa. Hai người đều nỗ lực vì sự nghiệp của riêng mình. Dù cách xa ngàn dặm nhưng mối quan hệ của họ càng ngày càng ấm áp. Mỗi đêm đều có những cuộc điện thoại không ngừng nghỉ, nhưng vẫn không thể ngăn cản được nỗi nhớ nhung và nỗi khao khát sâu sắc của anh. Đặc biệt là vào những ngày mưa, tâm trí Lâm Vị vô thức nghĩ về ngày mà anh và Thời Vũ trao cho nhau nụ hôn đầu. Ngay lúc này Lâm Vị thực sự muốn Thời Vũ ở ngay bên cạnh mình. Vì vậy anh đã nhấc điện thoại lên, chỉ cần nghe giọng nói của người yêu qua điện thoại cũng giúp anh nguôi đi phần nào nỗi nhớ nhung. Như giây tiếp theo Lâm Vị đã nhìn thấy Thời Vũ, người mà anh hằng mong ước đã xuất hiện ngay trước mặt mình. Lâm Vị lúc này vỡ òa hạnh phúc, điều ước vừa rồi đã thành sự thật. Anh vui mừng chạy đến ôm người mình yêu vào lòng, vừa định trao cho người yêu một nụ hôn ngọt ngào. Nhưng lúc này dân làng nghe tin Thời Vũ về nên đã vội vàng kéo đến và phá vỡ không gian riêng của hai người. Lâm Vị mệt mỏi ngồi một bên chờ đợi để được bên cạnh người yêu. Nhưng từ khi Thời Vũ lên thành phố bọn họ không nói chuyện cùng nhau, nên bây giờ tám mãi vẫn chưa hết chuyện. Phi Phi nhìn Lâm Vị biết anh đang cầu cứu mình nên cô đã giúp Lâm Vị đuổi khéo mọi người về. Phút giây sau đó tưởng chừng thời gian này chỉ dành cho cặp đôi nhưng lại có tiếng gõ cửa. Thì ra lúc nãy Phi Phi vẫn chưa hỏi được thông tin của Thương Nguyệt, người mình thầm yêu. Trong lòng vẫn khó chịu nên đành quay lại làm phiền bọn họ một lần nữa. Nhờ lời khuyên của Thời Vũ, cuối cùng Phi Phi cũng lấy hết can đảm gọi cho tình yêu giấu kín của mình. Ngay giờ phút này họ mới chính thức không còn ai quấy rầy nữa. Cặp đôi tranh thủ trao cho nhau những cái ôm tình tứ và ngọt ngào thay nỗi nhớ nhung ra diết. Một năm sau đó hai người đã có sự nghiệp vững vàng. Hôm nay là buổi họp báo công bố sản phẩm hợp tác mới của cà phê Vị Ngon và thương hiệu trà thập nhất Lý Hương. Rất nhanh thương hiệu trà tâm huyết của Lâm Vị sẽ được đến tay bạn bè quốc tế. Lâm Vị vừa thoát khỏi thân phận thế hệ thứ hai giàu có, nhưng một lần nữa lại trở thành thế hệ thứ hai giàu có với trị giá hàng trăm tỷ đồng. Ông Lâm nhìn thấy chú cháu hòa hợp, gia đình lại chuẩn bị có thêm thành viên mới nên ông rất vui và hạnh phúc. Giờ cũng đến lúc nên bàn đến chuyện lập gia đình rồi đấy con. Công ty vừa mới vào nguồn mà bố. Cái này em cũng ủng hộ Lâm Vị nhé, cứ lo sự nghiệp vài năm nữa rồi hãy tính đến chuyện kết hôn. Nhưng anh muốn bế cháu rồi, còn em, bạn gái em đâu, sao không đưa về nhà ra mắt? Chú bận đến nỗi không tìm được cho mình một đối tượng à? Kìa anh, chúng ta đang nói về tụi nhỏ, sao anh kéo em vô làm gì? Về vấn đề này Tinh Thần đang có nỗi khổ riêng. Trước đây để trả thù Lâm Vị, Tinh Thần đã nhiều lần lợi dụng người mình thích. Kết quả Bạch Nguyên bây giờ không còn để ý đến anh ta nữa. Nhưng Tinh Thần không bỏ cuộc, càng thất vọng anh càng dũng cảm tấn công. Bên này Lâm Vị đưa bạn gái đến mộ thăm mẹ mình. Mẹ ơi, cây trà nở hoa rồi, hôm nay con đưa bạn gái con đến đây giới thiệu với mẹ. Cô ấy tên là Thời Vũ, mẹ hãy chúc phúc cho bọn con nhé. Bọn con nhất định sẽ trồng được thập nhất Lý Hương và mở rộng đầu tư sản xuất để ngày có thêm nhiều người có cơ hội được thưởng thức nó. Và lời hứa của cả hai đã trở thành hiện thực. Công ty thời gian nhỏ đã tạo công ăn việc làm, tạo thu nhập cho bà con, giúp họ có cuộc sống ổn định và giàu có. Vừa thực hiện được tâm nguyện cả đời của mẹ, đây là một việc làm vô cùng lớn lao và ý nghĩa. Để cảm ơn sự cống hiến hết mình và không ngừng nghỉ của cặp đôi cũng như tất cả mọi người, trưởng làng đã tổ chức một buổi tiệc để chúc mừng cũng như thay lời cảm ơn. Lúc đầu Lâm Vị trốn đến đây vì tội lỗi, không ngờ lại gặp được tình yêu của đời mình. Anh không chỉ tháo bỏ nút thắt trái tim mà còn hòa giải mối hận thù với chú ruột. Và trong tất cả chuyện này, người cần cảm ơn nhiều nhất vẫn chính là Thời Vũ. Nào mọi người cùng nâng chén rượu này và uống cạn cùng tôi.
Sau đó dân làng múa hát reo hò trong ánh lửa bập bùng hạnh phúc. Ông Lâm và Tinh Thần lúc này cũng hạnh phúc nhân đôi, nhưng ông Lâm vẫn không quên thúc giục chuyện bạn gái của em rể. Tinh Thần lần nữa đi tìm người yêu, anh không cần thiết ngày nào cũng đợi tôi trước cổng công ty đâu. Làm thế vừa mệt vừa phí thời gian. Sao em giận dai thế nhỉ? Anh nói ai giận dai hả? Vừa nói cô vừa kéo anh vào phòng để giải quyết nỗi ấm ức lâu nay phải chịu của mình. Về phần Thời Vũ, Bạch Nguyên đã hỏi cô, Lâm Vị đã cầu hôn cậu chưa yêu lâu ngày, nếu không cưới sẽ nhạt dần đấy. Thời Vũ buồn lòng ngồi tâm sự với Thẩm Dương, có phải ba con chậm chạp quá rồi không? Mẹ có nên bày tỏ chút gì đó không? Thẩm Dương, con nói đi. Cuộc sống này không nên bị động đúng không con? Vậy là Thời Vũ nhờ sự giúp sức của mấy cô trong làng nói bóng nói gió thế kia, nhưng Lâm Vị lại nói rằng nhịp sống của mỗi người khác nhau. Lời nói này khiến Thời Vũ như sôi máu. Đã vậy Phi Phi còn gọi đến báo tin vui của mình với Thương Nguyệt. Mọi người ai cũng chúc mừng, nhưng Thời Vũ lại nhìn Lâm Vị với vẻ ghen tị và tức giận trong lòng. Thời Vũ vì chuyện này giận dỗi xếp quần áo định rời khỏi nơi đây. Thời Vũ định cho anh một bài học nhớ đời, nhưng cô không ngờ rằng người yêu mình đã lên kế hoạch từ trước, chẳng qua là muốn cô ấy bất ngờ mà thôi. Thời Vũ vừa kéo vali ra tới cửa đã nhìn thấy những cây nến tình yêu do Lâm Vị chuẩn bị. Trong nháy mắt cô thầm hài lòng, xem ra Lâm Vị đã hiểu chuyện. Lâm Vị vừa căng thẳng vừa xấu hổ, điều bất ngờ tuy không còn nữa, nhưng điều quan trọng nhất để cầu hôn là phải có một trái tim thật lòng. Dù anh chậm chạp khi nhận ra tình cảm của em, nhưng từ nay về sau anh sẽ cố gắng bắt kịp tốc độ để cùng em chia sẻ niềm vui và nỗi buồn trong cuộc sống. Chúng ta hãy cùng nhau trải nghiệm cuộc sống muôn màu này nhé. Thời Vũ, em có đồng ý gả cho anh không? Em đồng ý. Giây phút này cả hai định trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào thì dân làng đã bao quanh lấy cặp đôi, chúc mừng cho cặp đôi sau bao nhiêu trắc trở cuối cùng cũng đến được với nhau. Dưới sự chúc phúc của tất cả mọi người, trong tình yêu đã yêu thì không nên chần chừ suy nghĩ, chỉ cần yêu thì quyết tâm đấu tranh cho chính mình. Tình yêu sẽ không làm cho chúng ta thất vọng. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.